Dạ, em tên là Phạm Thị Kim Ngân. Em sinh năm 1994. Quê của em ở Lấp Vò, Đồng Tháp. Ồ, Cô gái Đồng Tháp. Lấp Vò Đồng Tháp luôn. Gần không? Hỏi có gần không? Bạn ở Lấp Vò, bạn ở huyện nào và bạn ở xã nào bạn? Dạ, ở xã Bình Thành á. Bình Thành, huyện Thanh là gần Vĩnh Ở Thạnh Bình không Hòa, bạn? xã Bình Thành á. Gần Vĩnh Thạnh không á? Dạ không, chợ Lấp Vò, chợ thị trấn Lấp Vò. Gần cầu Vòng Cống ha. Đúng rồi. Nói chung là cũng sát bên. Vòng Dạ, vòng đó đây đó. nó khoảng 20 cây anh. Vòng vòng không chừng bà con á. Dạ. Đó. Ngân là em từ Đồng Tháp em lên luôn à hay là em đang làm việc ở đây? Dạ, Dạ. em từ Đồng Tháp lên. Dạ. Bên đây cũng từ Đồng Tháp lên luôn. Dạ em từ Đồng Tháp luôn. Bên làm chậu kiển này kia, bên là bán bách hóa xanh. Nói chung là mai mốt đem kiển vô bách hóa xanh là bán luôn cũng được. Không đem cỏ được anh. Đem cỏ cũng được đúng không? Hợp lý. Quá hợp lý. Rồi em trai Trường có ưu điểm khuyết điểm gì nói cho nhà gái nghe đi. Biết quan tâm chăm sóc lo lắng cho người ta. Kiển người ta còn chăm sóc được, đừng nói chi người. Cái gì người ta làm được thì em làm được. Đúng rồi. Dạ. Cỏ nó còn chăm còn xanh tốt, đừng nói chi là người, đúng không? Dạ. Chăm tới đâu luôn ha. Dạ. Đó. Còn khuyết điểm gì không Trường? Dạ, khuyết điểm thì em chưa thấy. Nhưng mà có cái em hơi nhát chút. Nhát. Dạ. Nhát gì? Nhát với đám đông nhát gì? Như gặp rắn em sợ rắn. Sợ rắn hả? Dạ. Ở Sao miền sáng Tây giờ mà nhiều sợ người rắn sợ nữa. rắn vậy ta? Ừ. Sao con trai miền Tây dạo này sợ rắn hơi nhiều? Sao? Con trai miền Tây sợ rắn, tôi không bao giờ tôi sợ rắn. Tôi chỉ sợ chuột thôi. Đó, nói chung Trời. là có những con vật mình Dạ. hơi không phải sợ lắm, nhưng thấy nó ngán ngán vậy đó. Dạ thấy nó Không ngán. dám đụng vô nó thôi. Chứ nói sợ mình cũng không phải là mình sợ. Không phải sợ lắm, đụng chuyện dám ăn nó luôn á chứ sợ gì, đúng không? Dạ. Đó. Mời nhà gái. Nhà gái nói về ưu điểm khuyết điểm của mình nha. Dạ, ưu điểm của em là em biết nấu ăn, em biết hát. Em lúc trước em có nghề may á, em biết may đồ. Còn nhược điểm của em thì em ít nói, em cũng ngại nói chuyện. Bây giờ hát với em gái. Đám cưới về trên đường quê, cô dâu đôi má hồng về nhà chồng, tung bay sắc pháo rơi đầy đồng, quê tôi trai gái vui trong lòng. Hơi lạc chút. Nhưng mà Đám không cưới sao. đám cưới về trên đường quê, cô dâu đôi má hồng về nhà chồng. Đó, cái bài này hát nhân dịp đám cưới, anh hát tặng hai đứa luôn. Nhớ đi, hai đứa mà gặp nhau đám cưới tôi hát bài này cho. Vậy bữa đó anh Đinh nhớ xuống nha. Xuống à? Dạ. Xuống Lấp Vò, xuống chở kiển với lại chở cỏ về. Xuống lần qua Sa Đéc. Dạ. Đúng rồi. Rồi em trai hát gì cho nó vui coi nào. Bên kia hát đám cưới, đây hát đám gì? Đám sinh nhật gì đó, happy birthday gì đó. Hát bài cho vui vui của Trường. Hả? Hát được không? Hát được mà em quên. Quên hả? Dạ. Nhớ bài gì không? Thôi hát bản Đường Tím Bằng Lăng đi ha. Rồi, hát hai. câu được không? Đừng lên. Được, cho nó vui coi nào. 2, 3. Hàng cây xanh thắm màu trên con đường. Quên đây. Ủa ông hát bài gì vậy trời? Nhớ đi, hồi chút hát nha. Dạ. Rồi, bây giờ mà mình có mấy mối tình rồi Trường? Hồi xưa cũng được 4 năm. Nhưng mà cũng như thầy học sinh đó anh. Lai rai cũng được 4 năm mối hả? Dạ. Nhưng mà nó cuối cùng nó không có kết quả. Mối dài nhất là bao lâu? Mối dài nhất là được 7 năm. Cái mối đó dữ rồi nha. Dạ. 7 năm sao chia tay? Giống như trong thời gian mình công việc này kia đó anh, rồi xảy ra những vấn đề như nó không hợp với nhau đó. Rồi thôi cũng nên chia tay. Chia tay. Dạ. Có mối tình nào mà sâu đậm vì tha thiết không? Thì có anh, mối tình 7 năm. 7 năm hả? Dạ. 7 năm sao chia tay trời? Cũng vì chính chất về công việc á, cũng thay đổi. 7 năm ta cũng phải lấy nhau rồi chứ. Dạ thì lấy nhau rồi đó anh. Lấy rồi đó hả? Dạ. Thì lấy thì nói lấy luôn đi. Có con chưa? Dạ có, một bé trai 10 tuổi. Rồi giờ chia tay bao nhiêu lâu rồi? Dạ được 3 năm. 3 năm giờ vợ ở xa, cách đó xa không? Cũng khoảng 20 cây. 20 cây. Rồi con hiện nay ở với ai? Con em nuôi. Em nuôi luôn. Dạ. 3 năm rồi ha? Dạ 3 năm. Đó. Nhà trai đã có gia đình ly hôn, là có một đứa con. Rồi nhà gái của mình tình duyên sao nè? Em có gia đình gãy đổ được một lần, cách đây 4 năm. Tức là
mình ly hôn 4 năm rồi. Dạ. Mình có đứa con nào chưa? Dạ có đứa con gần 4 tuổi đó chị. À, Bé gái. rồi hiện tại con ở với ai em? Dạ con ở với ba nữa. Trai hay gái? Dạ con gái á. Con ở với ba hả? Dạ Ừ. dạ con ở với ba. Bên đây cũng Con trai. con trai. Bao lâu em thăm con một lần? Dạ thì bé đi học á chị, một tuần thì thứ bảy chủ nhật em rước. Dạ rước được ngày 2 ngày chở bé về đi học, còn nghỉ hè thì rước thêm nhiều chút. Hai bạn này cũng có cái hoàn cảnh cũng giống nhau mọi người. Cả hai đều đã kết hôn và cũng đã ly hôn được 3 và 4 năm hết rồi. Dạ. Ừ. Thế thì bây giờ mình mong muốn có một người đàn ông như thế nào nè? Dạ người đàn ông không có gia trưởng, không có tính toán chi ly với vợ con, rộng rãi chút xíu. Kiểu như không có nghe những lời thị phi bên ngoài mà đem về nhà nói vợ con này nọ chị. Giận cá chém thớt đó đúng không? Bao nhiêu áp lực ngoài xã hội dồn nén về la vợ không, đúng không? Có Thấy vậy em không rất trai? là xúc động. Dạ. Hả? Em không có. Em gái bên kia chắc bị tổn thương một lần rồi cũng sợ đúng không em gái? Em sợ đúng không? Em còn sợ điều gì nữa không? Dạ không chị. Mạnh mẽ lên, cố gắng lên. Cái gì nó qua nó đã qua rồi. Bây giờ chúng ta phải nhìn về phía trước để chúng ta chuẩn bị cho một hành trang mới, một hành trình mới ha. Cố gắng lên, tất cả mọi người luôn bên em mà. Rồi nhà gái của chúng tôi thì có lẽ là ở quá khứ cũng đã trải qua khá nhiều cái tổn thương, cho nên bây giờ chào em. Dạ. Nên bây giờ khi mà nhắc về cái mong muốn của một người đàn ông của mình á, thì cổ khá là xúc động. Thì hy vọng rằng là ở tương lai cổ không phải gặp lại những cái điều như vậy nữa. Chàng trai của chúng ta mong muốn của mình có một người con gái như thế nào? Em thì muốn người con gái được quan tâm lo lắng cho gia đình, chung thủy. Em có nỗi niềm gì buồn nhất trong cái cuộc hôn nhân vừa rồi? Sự phản bội. Phản bội hả? Trường cũng rất là xúc động. Anh thấy rằng một người đàn ông mà gọi là khóc trước mặt mọi người cũng khó lắm đó. Chắc là cũng do bị tổn thương nhiều quá, đúng không Trường? Em sợ nhất sự phản bội. Trong cuộc hôn nhân vừa rồi em thấy rằng mình có lỗi gì không? Em phát hiện ra sự phản bội đó. Cho chị hỏi sâu thêm một tí nữa là khi bạn phát hiện ra cái điều đó thì cả hai có cùng ngồi lại nói chuyện với nhau không? Không chị, tại người ta không, người ta chối, người ta nói cái đó chỉ là bạn bè thôi. Nhưng mà biết đâu là bạn bè thiệt thì sao? Không đúng như vậy, tại chỉ là cái lời nói thôi. Nhưng mà sự là tại vì người ta đã qua mặt em, người ta cứ nói bạn bè vậy là cái cớ để người ta qua mặt em thôi. Nhưng mà em lấy cái cớ gì mà nói đó là sự thật? Tại vì người ta đã hứa hẹn sống chết với nhau. Em phát hiện ra Dạ. những cái tin nhắn hay sao? Dạ, trong những cái tin nhắn. Rồi em mới nói thôi giờ ly hôn rồi, giờ ra mặt đi, đừng có mà làm như vậy nữa. Người ta cũng không dám nghe. Nhưng mà cuối cùng cái lỗi là lỗi với em. Do em? Dạ, hoàn toàn lỗi với em. Lỗi gì? Do em không quan tâm, rồi do em thì người ta nói đủ thứ hết. Rồi em không xứng với người ta. Nói vậy luôn Dạ. hả? Rồi người ta nói em thương, người ta hỏi gì tiền. Em nói nghèo, rồi do em công việc không hợp với người ta. Nói chung là tất cả các lỗi là gì em. Rồi, thôi Thôi, quá khứ bây giờ chúng ta khép lại. mình Bây biết giờ- vậy là được rồi Đúng ha. rồi, chúng ta bắt đầu một cuộc hành trình mới nè. Chào em gái. Dạ cảm. Bên kia chàng trai cũng tổn thương có lẽ nặng lắm mới có thể xúc động trước mặt mọi người như vậy. Hai người đều tổn thương hết rồi. Anh nghĩ rằng là chúng ta đã từng bị tổn thương thì chúng ta sẽ không bao giờ làm người khác tổn thương Đúng nữa. rồi. Bởi vì á, chưa bao giờ một người nào mà tổn thương đỉnh cao của nó người ta đau lắm. Và chắc chắn người ta không muốn gây cái tổn thương cho người khác. Và nhớ sau này anh nghĩ rằng nếu hai đứa đến nhau cũng đừng bao giờ đem tổn thương với nhau cả. Rồi cho qua luôn. Mọi thứ nó gọi là không có vui nữa, bỏ qua đi. Rồi hướng tới chuyện buồn.
Con gái sinh năm mấy? Dạ, em sinh năm 94. 94. Bên Dạ. kia sinh năm mấy? Dạ em 86. Hả? 86. 86. Là trên nhau 8 tuổi. 8 tuổi Đúng không? không? Có vấn đề vô con gái? Dạ không có. Không có đúng không? Thôi bây giờ thì mỗi người lỡ chuyến xe rồi mình leo chuyến xe khác mình đi. Đúng rồi, mình nói về tương lai đi. Tương lai luôn. Đúng, bây giờ là chàng trai của Ừ. chúng ta mong muốn có một người phụ nữ như thế nào? Ngoài cái việc là chung thủy ra thì còn cái gì nữa? Biết quan tâm tới em, biết con. Vậy thôi đúng không? Thật ra một người đã trải qua quá nhiều đau khổ rồi thì người ta cũng chỉ mong như vậy thôi, không mong cái gì hơn cả. Quan tâm với con em hả? Nói chung thương con em được. Thương mà cô gái kia cũng có con nhưng không được ở cùng với con, cho nên là chị đang nghĩ là cổ sẽ rất là yêu thương trẻ con. Mình trước khi mình mong muốn người ta thương mình và thương con mình thì mình phải thương người ta và thương con, thương gia đình của người ta luôn. Nó đơn giản như vậy đó em trai ạ. Dạ. Anh nghĩ rằng sẽ được thôi, sẽ được điều đó. Còn cô gái bên này á, cho chị Lan hỏi sâu một tí là thường á, ly hôn thì người mẹ hay dành về mình cái quyền nuôi con lắm. Thì còn ở bạn thì lý do tại sao mà bạn lại để con cho bên bố nuôi? Tại vì mẹ em bị bệnh á, giữ bé không nổi cho nên là em mới đưa bé về cho cha nó. Em cũng cố gắng nuôi bé được 3 năm em mới đưa cho cha nó. Nuôi 3 năm rồi đó hả? Thôi mạnh mẽ lên con gái anh nè. Người phụ nữ cũng lỡ một chuyến đò nhưng rất mạnh mẽ. Hãy học hỏi ở con người này cũng mạnh mẽ lắm. Làm chủ bản thân của mình ha. Thật ra là chị cũng rất là hiểu và chia sẻ với em về cái việc em không thể nuôi con được. Cái đó là một cái vấn đề bất khả kháng, chứ bất kể người mẹ nào người ta cũng muốn được ở gần con người ta cả. Nhưng mà thôi không sao, sau này khi em có một cái gia đình mới, em ổn định hơn thì em sẽ đón con về ở với mình. Chị nghĩ cái điều đó nó cũng không quá khó khăn với bố của đứa trẻ đâu. Dạ. Thì chỗ nào cha với mẹ cũng như nhau. Đúng mà rồi. bên nào nuôi tốt thì mình để Đúng nó rồi. lo cho cháu nó có cái sự phát triển rồi sau đó cũng Đúng rồi, quan trọng là về. người lớn chúng ta cư xử với nhau như thế nào Đúng thôi. rồi. Thôi mình hỏi người thân đi. Đi với ai? Dạ đi với con. Trai đây hả? Dạ. Rồi Chào trai con. cầm video cho chú Linh đi. Dạ. Con tên là gì? Con tên là Huỳnh Nguyễn Trường Vũ. Con lớp mấy rồi Vũ? Lớp 5. Bao lâu rồi con chưa gặp mẹ? Không biết. Mẹ không có về thăm hả em trai? Em có cho về thăm ông Trường? Cho bình thường. Bên kia không có liên lạc luôn hả? Dạ không. Tại từ lúc mà ký đơn này em không có liên lạc luôn. Rồi Dạ. mẹ cũng không về thăm con luôn? Dạ không. Anh nghĩ rằng là làm sao cách nào đó cho mẹ liên lạc để thăm con chút xíu. Không. Dù sao con cũng cần tình cảm của mẹ. Tại vì cái đó người ta không muốn, rồi giờ anh tạo điều kiện thì người ta cũng vậy hả. Tại vì hiện tại bây giờ cũng có điện thoại nữa hết trơn chứ không phải là không có. Tại họ không muốn thôi, chứ nếu thật sự họ muốn họ sẽ tìm mọi cách họ sẽ thăm. Em nghĩ là vậy. Nhưng mà nếu Dạ. bà xã liên lạc á, nên cho gặp con chút xíu nha. Bởi vì con nó cũng cần cái tình yêu thương của mẹ đó nha Trường ha. Con có bao giờ thấy ba khóc không? Hồi đó giờ thấy ba khóc không? Hồi nãy thấy ba ba khóc. Thấy thương không? Biết sao ba khóc? Ba khóc là vì ba buồn đó. Rồi bây giờ biết sao cho ba vui không? Ba vui là con ngoan nè, con học giỏi nè, con ăn nhiều, con ngoan nè. Với lại là ba là sắp sửa có một cô để về chăm sóc cho ba, chăm sóc cho con nữa. Thì điều đó sẽ làm cho ba rất là vui. Và con có ủng hộ điều đó không? Con thích không? 10 tuổi rồi hả? 10 tuổi rồi. Con thấy cô sao con? Cô dễ thương không? Thường cô này nè, con thấy cô này sao? Cô bên này nè. Mai mốt cô đó về ở cùng nhà với mình đó, con chịu không? Con ok không? Ok. Rồi, bé còn quá nhỏ, bé chưa cảm nhận được gì đâu. Quan trọng người lớn chúng ta yêu thương bé, chăm sóc bé là được rồi. Con cố gắng học giỏi nha. Rồi, còn em gái đi với ai? Dạ em đi với em gái ruột của em. Dạ, em xin chào MC Quyền Linh và MC Ngọc Lan. Chào khán giả trường quay. Thì hôm nay em đi đến chương trình cùng với chị thì em cũng mong là chị có được một người để mà chị có thể nương tựa được suốt đời. Tại vì cái hôn nhân trước của chị á
chủ yếu là qua mai mối. Khi mà lúc đến á, thì anh cũng nói chung là nói chuyện rất là nhỏ nhẹ và rất là hiền, nhưng mà khi về ở chung nhà rồi á, thì bắt đầu mới có những cái xung đột xảy ra và anh ăn hiếp chị và gia trưởng rất là nhiều. Về tiền bạc là xét nét chi tiêu đủ thứ hết. Kể cả lúc mà chị mang thai á, anh muốn cho chị ăn gì là chị ăn đó, chứ còn chị thèm á là chị không có được ăn. Cho nên thành ra là cảm thấy cuộc sống hôn nhân nó bị bế tắc á, nên là chị quyết định chia tay. Thì hôm nay là em cũng mong là anh Trường á, nếu như mà sau này hai anh chị có thành đôi với nhau thì em mong là anh có thể yêu thương chị nhiều hơn, và những cái vấn đề về tiền bạc hay là ăn uống này kia thật sự rất là những vấn đề rất là nhỏ, thì mình không có cần phải quá xét nét chi ly về vấn đề đó, thì em nghĩ nó sẽ tốt hơn. Với lại là em cũng có mẹ cũng lớn tuổi và cũng bệnh hơi nhiều á, nên thành ra là cũng mong muốn là anh có thể cho chị tới lui chăm sóc mẹ, chứ không có ở suốt bên đó được. Dạ. Thương em gái, thương chị gái ghê không? Cũng may mắn là nhà của cặp đôi chúng ta ngày hôm nay rất là gần nhau, nên cái chuyện mà chăm nom nhau thì rất là dễ. Cái cảm nhận ban đầu em thấy anh Trường ảnh hiền không? Ảnh được không? Dạ, em thấy nói chung người miền Tây của mình á, thì cái nhìn cái vẻ bề ngoài á, thì rất là chất phác, rất là hiền. Thì em thấy anh Trường cũng là một tiếp người cũng giống như chị em á, là khá là ít nói và kiểu như anh chia sẻ rất là thật về cái tình huống mà mình cái tình cảm hôn nhân của mình lúc trước, thì cũng có được cái sự tin tưởng. Dạ. Thì chủ yếu là do hai bên gặp mặt thì coi là có rung động hay không và có bắt được nhau hay không. Rồi, cảm ơn em gái. Chúng ta đã lỡ chuyến đò rồi, hy vọng chuyến đò này nó sẽ là chuyến đò bền vững mãi mãi luôn. Mở rào. Bắt đầu đi Trường. Dạ, em cũng có món quà tặng anh. Sao trùng hợp quá. Sao vậy? Món quà trong đó là cái gì mà trùng hợp? Wow, thấy rõ không ạ? Dạ, em cảm ơn em. Rồi đây Lan cầm cái này cho. Rồi, Lan hỗ trợ cho hai bạn nói chuyện với nhau nha. Cái áo với cái hộp quà của nó cũng trùng hợp với nhau nữa. Thấy chưa, cái hộp, cái màu á, hộp. Chuyện với Ngân đi Trường. Em làm ở Bách Hóa Xanh ở huyện Ba Vinh, Lấp Vò luôn nào. Dạ, em làm bách hóa tại chợ Lấp Vò luôn. Dạ. Làm lâu chưa? Dạ, em làm gần 3 năm rồi. Dạ. Còn anh... Em có thường đi làm qua không? Dạ, chưa từng đi. Vậy để Tại vì em cũng ít đi chơi. Để bữa nào anh chở em đi ha. Dạ. Công việc của anh là trồng cỏ. Anh thì như làm 3 chậu mà để trồng mai đâu đó. Dạ. Rồi cỏ thảm anh mới trồng sau này. Dạ. Mà có cái xui cái trồng chưa giá nó xuống. Dạ không sao. Dạ, anh thấy em sao? Thấy cũng hiền, nói chuyện cũng dễ thương, cũng đẹp. Dạ, em thấy anh cũng hiền, cũng được. Không có yêu cầu gì quá, chỉ cần thương em, thương gia đình là được. Anh thì không cần cho, chỉ cần sáng nấu cơm cho anh ăn, chiều nấu cơm cho anh ăn rồi. Còn sáng nấu cơm xong em muốn đi đâu em đi, miễn chiều có cơm về ăn rồi. Đơn giản vậy. Dạ. Bạn nãy nghe em gái nói chuyện không? Dạ. Là tao muốn ăn gì có cho không, tiền bạc làm sao, quan trọng giờ là nếu như hai người lấy nhau về, tiền bạc ai quản lý? Theo anh nghĩ tiền bạc ai quản lý cũng vẫn được, chủ yếu là mình biết chi ly cho nó đúng là được, cho nó dư giả hay là mình biết tiết kiệm thì nói chung ai giữ cũng vậy. Mà em theo em thấy theo anh thấy càng giữ tiền càng mệt chứ đâu gì đâu. Đúng rồi, giữ tiền chi mệt. Sáng vợ đưa 50.000 uống cà phê rồi khỏe khỏi lo hết trơn. Hơi nhiều. Trời ơi, ly cà phê ta hết bốn mấy ngàn rồi.
Ở Đồng Tháp cà phê rẻ hơn. Rẻ cũng phải hai mấy ngàn. Đâu. Giờ Rồi cà còn phê tiền. hạt lên giá rồi chị Lan ơi. Thôi mai mốt về là pha cà phê ở nhà uống luôn. Trời đất. Cũng được đó Nhà chị. có sân vườn, có cây, có bông, nhà ngắm bông, sân vườn view đẹp luôn. Sợ lúc đó sáng kêu vợ pha vợ nhăn nhăn nữa chứ. Không nhăn đâu. Hỏi coi có nhăn không? Có nhăn không em? Không tốn tiền thì không có nghe. Đó, thấy chưa? Trời ơi. Phụ nữ tay hòm chìa khóa là người ta phải tính tới từng giọt cà phê. Chắc chị Lan cũng vậy quá. Phải đâu. Vậy thôi chứ tôi không có biết giữ tiền. Hồi nãy kêu mua cho anh ly đó mà không có mua để pha cái bình vô đưa cho tao uống luôn đó. Thấy chưa? Tiết kiệm vậy đó. Nếu mà nói ra chứ cà phê ở nhà uống ngon hơn cà phê quán. Tại vì cà phê Người ở nhà đẹp mình pha mua cho nè. mình mua theo ý của mình. Còn cà phê quán pha nó lạc nhớt, nó không ngon. Không nói về quán ế hết rồi. Nó thiệt. Không phải nói vậy nè, mình ở nhà mình uống cà phê á, là mình được người đẹp pha cho mình nè, trong đó nó có cả tình yêu thương trong đó, rồi ngồi uống cà phê ngắm view đẹp, ngắm người đẹp luôn. Nó đậm đà phải không ơi? Nói về mấy quán tao ế tao kiện bỏng hay hò luôn. Bởi vậy ngày mai về nó quýnh em nè. Giờ nè đó, em thấy cô gái này nhìn bây giờ cái cảm quan đầu tiên á, em thấy có gì hợp với mình không? Em thấy tặng quà thì hợp rồi. Hợp đúng không? Rồi thấy cái tình cảm của mình nhìn cô này có thấy có gì hợp không? Hình dáng thì cũng Thôi giờ tướng cũng nhỏ con. nhỏ giờ tiến gần để cho nó rõ xíu đi, ngồi xa quá. Đây nè, tiến gần là hai bên đó. Rồi hai người nói chuyện đi. Ví dụ giờ nói chuyện dù như bao lâu rồi mình có thể đến với nhau được. Rồi em có về nhà anh ở, anh qua nhà em thì thử bàn thôi. Hai người nhìn nhau nhìn thẳng cho nó sát vô luôn. Đó. Nếu sau này dù chuyện gì đi nữa em có bỏ anh nữa không? Vậy. Nếu như mà đã quyết định thì đây cũng là lần thứ hai thì cũng là lần cuối. Nếu mà trong Bách Hóa Xanh có ai hơn anh? Anh yên tâm đi, Bách Hóa Xanh ta có gia đình hết rồi, có chàng không có gia đình thì cũng mấy đứa nhỏ nhỏ nó mới lớn lên. Lớn mà anh dễ dụ lắm á. Hiền quá ông ơi. Nè, mình đàn ông là mình phải bản lĩnh, mình phải giữ cái người mình yêu bằng cái bản lĩnh của mình, chứ không phải là bằng cái sự lo lắng. Cái điều này á nó rất là nguy hiểm. Này, mỗi ngày về mình cứ hỏi ủa em ơi trong đó anh mới thấy cái thằng kia nó ngó em, là không được. Mình phải bản lĩnh, mình phải tự tin rằng mình là một cái người tuyệt vời nhất đối với cô gái này, đúng không? Thông cảm, Lan biết không? Đã bị một lần bị rồi, phản bội hiểu. rồi lúc nào cũng lo thôi. Nhưng mà anh Cứ thấy tin rằng đi. đây là con người không có như vậy Đúng đâu. rồi. Ta hiền lành, thấy đứa em ta nói chuyện không? Bây giờ nè, hỏi đi, ví dụ như giờ về thì hai đứa mình tiền bạc em giữ em có chịu không? Nghe anh Quyền Linh nói gì, Quyền Linh nói gì em? Không, em tự nói chứ nói chi. Nói cái mốt nói quyền lên suối. Nhưng mà mốt tiền bạc anh giao giữ hết anh chịu không? Dạ chịu. Người sáng xin tiền cho không? Dạ cho chứ. Nhiêu 50. 20 cho 20. Cho Đương 20. nhiên là đàn ông đi làm á, thì cũng phải có chút tiền bỏ túi chứ không sao không cho không được. Không Dạ. có tiền đổ xăng đẩy xe về. Giờ Dạ hỏi không nè, có. ví dụ hai mình tới nhà em có mong muốn có đứa con trai con gái gì không? Như anh với em tiến tới hôn nhân này em thích bé trai hay bé gái? Dạ, em thích bé trai. Trai Dạ. có rồi. Em thích thêm nữa không? Dạ không, một đứa nữa là được. Dạ. Rồi bây giờ hỏi đi, khoảng bao lâu thì mình có thể tới nhau được nếu mình tìm hiểu nhau? Khoảng bao lâu mình tới nhau được? Cái đó cũng tùy thời gian, nếu mà mình thấy hợp thì mình tiến tới thôi chứ không có quan trọng thời gian là bắt đầu. Nếu vậy thì em cho anh cơ hội lên tìm hiểu em. Để lát nữa bấm nút. Rồi hỏi đi, bây giờ nè, tuần mình gặp mấy lần, gặp ở đâu đó, nói đi. Từng gặp em thích gặp được mấy lần? Em thì nếu mà có thời gian rảnh thì ví dụ cứ có quen thời gian rảnh thì sẽ nhắn tin. Tại vì làm Bách Hóa Xanh là làm cả năm cả tháng, lúc nào cũng làm chứ. Khi nào muốn nghỉ thì xin nghỉ chứ không có. Thì tối ra ca anh lên. Ra ca là tới 9 giờ rưỡi lận. Đâu sao 9 đâu. rưỡi tối lận. Thì 9 rưỡi nhà anh lên đó 10 giờ ra 11, 12 giờ chạy về. Trời ơi.
Quá được luôn á, quá được luôn á. Đó, bây giờ nè em hát câu gì đó, đứng nắm tay Nguyên, nắm tay Nguyên. Hát bài ngọt như mấy lùi. Đó, hát bài nào tặng cho bạn gái cái nào. Thôi em hát xin phép anh hát không? Kệ nó hát câu hay câu không được, cái bài gì nãy đó hát đi, nhìn bạn gái này hát cho nó tình cảm nè. Thôi cho thiếu lên. Sao thiếu được? Tặng duyên được. Hả? Tại anh em hơi khô cổ á. Hơi khô hả? Dạ. Cải lương được không? Tại không. Uống nước không? Uống nước không? Không, Khô quá uống nước không? Tại sáng giờ em đi nó. Thôi giờ vậy nè, em nói hết những cái cảm xúc của em với cái người đối diện đi. Em mong muốn điều gì nói với cô ấy biết đi. Thì anh không mong muốn gì em ngoài biết quan tâm tới gia đình và lo lắng cho gia đình là được, chứ không gì. Ví dụ áo anh có gách thì giá lại dùm cũng được. Chứ không cần gì cao hay là nhiều quá. Thứ hai là Nguyễn thương anh thật lòng. Rồi, áo anh rách là giá được rồi, thương anh là được rồi, mỗi buổi cho anh 50.000 là được rồi. Chục thôi, 50 nãy giờ xin hoài ta không cho mà cứ 50. Thôi sao tiết kiệm quá vậy. Em đã từng nhớ em xin người cũ không cho rồi thấy chưa. Giờ phải cho ta nhiều chút, 55, 60 gì đó chẳng hạn. Cho 60 được không Trường? Dạ được, cái này tăng lên anh. Lên thì được đúng không? Dạ. Rồi để tay vô nút bấm đi Trường, bên tay trái kìa. Đây là sao bây giờ đã đến lúc các bạn đưa ra quyết định bằng chính trái tim của mình. Chuẩn bị 1 2 3. Hết thời gian. Ngân không bấm hả Ngân? Dạ, tại khi mà em nhìn anh em chưa có cảm động lòng. Cảm xúc đầu tiên của em là gì? Em chưa có cảm xúc đúng không? Dạ. Chưa có rung động đúng không? Nhưng không bấm nút, nhưng mà cũng có thể ra ngoài mình làm bạn từ từ tìm hiểu được. Thật ra anh thấy ở Trường đó một cái tính thật tình rất là lớn, chân thành lắm. Đây là con người mà có thể tâm sự chia sẻ với em được tất cả mọi thứ đó. Chị hỏi thiệt là điều gì khiến cho em còn ngại ngùng? Chi tiết nào khiến cho em còn một chút ngại ngùng như vậy? Bạn ấy nói bạn chưa rung động. Một phần thôi. Em nghĩ là có một cái chi tiết nào đó, một cái điều gì đó em có thể chia sẻ với chị Lan không? Cái hôn nhân đầu tiên vậy đó em cảm thấy hơi sợ đàn ông chút, cho nên là em cũng còn ngại nhiều lắm. Lần đầu tiên gặp mặt anh thì em cũng chưa có cảm nhận được cái gì hết. Tuy là anh thấy anh rất là hiền, anh rất là thật lòng, em biết, nhìn em có thể cảm nhận được. Nhưng mà trái tim em không có rung động. Giờ vậy về nhà cứ bữa hai bữa đem kiển với cỏ rồi tới ha. Tới bách quả xanh mua đều, sắm gì tới đó, lâu lâu tặng cái gì đó ha. Anh nghĩ rằng em sẽ chinh phục được đó. Thật ra là với những người khác mà đến phút này mà vẫn còn cảm giác là mình còn ngại, mình còn sợ, thì có lẽ là Lan sẽ phản ứng rất mạnh. Nhưng với cô gái này thì Lan có một cái sự thông cảm hơn rất là nhiều, chia sẻ hơn rất là nhiều. Bởi vì khi mà trái tim của chúng ta đã quá tổn thương rồi, chúng ta đã cố gắng bước ra khỏi cái vòng an toàn của mình để đến được đây, để mong rằng là mình sẽ tìm ra được một cái hướng đi mới cho mình. Nhưng nó vẫn còn một cái chút gì đó khiến cho mình gợi nhớ lại những cái vết thương cũ, nên làm cho cô ấy hơi do dự. Và cô ấy chưa có tự tin rằng bản thân của mình sẽ gặp được cái điều may mắn. Anh nghĩ Ngân nói đúng đó, chưa có rung động thì chúng ta không nên bấm nút. Đơn giản như thế thôi. Thật ra ai cũng cảm nhận được cái thật của chàng trai này. Đúng rất rồi. là tốt. Cố gắng, chuyện đó dễ thôi, quan trọng mình chinh phục thôi hả Trường hả? Mình sẽ làm cho cô ấy rung động bằng cây kiển, bằng thảm cỏ, bằng màu xanh của quê hương mình. Thật ra hai bạn này mà đến với nhau thì sẽ bù đắp cho nhau, sẽ lấp xác đầy luôn. những cái tổn thương cũ cho nhau được. Đó là chúng ta sẽ làm cho nhau hạnh phúc, mà sẽ sửa những cái sai lầm của những cái người ngày xưa đã từng làm cho Được mình. đó. Ngân Sẽ làm chờ được. đợi đi. Ngân Bên cố nhà trai gắng tôi sẽ lên. chinh phục cho mà coi. Nhớ nha, em trồng Dạ. cây si trước nhà luôn cho tôi nha. Nhớ báo cho tôi biết nha. Nhà nào làm được gì làm được gì nha.
cứ tuần lần 2 lần tới chỗ cô Đúng ấy rồi. ha. Bên này là Là cố bạn. gắng lên. Là bạn, biết đâu chúng ta sẽ là người yêu, biết đâu chúng ta sẽ là vợ chồng với nhau, được không Trường? Anh tin Trường sẽ làm được đó, mình hãy chinh phục nha. Rồi thôi, coi như trên sân khấu này chúng ta chưa có nợ với nhau, cố gắng làm sao mà có về mượn nợ thành nợ nha. Mượn nợ cô đó đó, Xuống sân khấu mượn liền 10 triệu là nợ liền. cuộc đời nó không may mắn lắm rồi, bây giờ cố gắng làm sao tạo nên sự may mắn cho từng bạn nữa là hay ha. Có làm sao đâu nói luôn cho mọi người. Đây là cuốn sổ mà lúc nào cũng mang theo và cũng rất là ghi nhiều thứ ở trong này. Hiện giờ thì em đang 23 tuổi, riêng với tới 26 tuổi thì em sẽ kết hôn. Khoảng 27 tuổi thì em sẽ muốn có baby. Từ năm 27 đến năm 30 tuổi là thời gian để ổn định gia đình. Và khi 30 tuổi thì lúc đó em có thể tự bắt đầu kinh doanh và tự lập nghiệp cho mình. Chà, Bạn gái có kế hoạch rất rõ ràng. Bạn có kế hoạch gì không? có. Kế hoạch như thế nào? Trước tiên là lập gia đình. Lập gia đình ngay bây giờ hay là đợi vài năm nữa? Như là càng sớm càng tốt. Chào Em tên gì? em tên là Mỹ Dung à. Dung năm nay bao nhiêu tuổi? Dạ năm nay em 23 tuổi à. Nhưng em đang hiện là nhân viên sale à. Nhân viên sale rồi. Dạ Hôm vâng. nay đi cầm cái này là cái gì đây? Cầm theo gì đây? Dạ cái này là quà bí mật của em. Xin mời bạn trai của chúng ta, nhân viên sale, để xem gặp chàng trai ta làm nghề gì đi. Chào bạn. Em là Nguyễn Thành Sơn. Hả? Gì? Em là Nguyễn Thành Sơn. Sao? Em là Nguyễn Thành Sơn. Gì? Em 22 tuổi. Cái này làm gì? Em tới đây để tham gia chương trình Tham gia làm gì? kiếm người yêu. Thiệt không? Có thể. Có thể. Quê ở đâu? Em quê ở Thái Bình. Mời ngồi. Cảm ơn anh ạ. Làm gì căng thẳng quá vậy? Mới vừa anh hù một cái. Nguyễn Thành Sơn. Dạ. Đến từ Thái Bình đúng không? Bạn làm nghề gì? Dạ em là nhân viên văn phòng ạ. Nhân viên văn phòng. Bên kia bạn Dung là sale. Bạn có người yêu chưa từ xưa đến giờ? Trước này cũng có người yêu rồi ạ. Bạn ở Thái Bình, nếu bây giờ bạn gặp một người con gái ở vùng miền Tây đi, xa xôi ở Cà Mau đi, cái địa lý cách trở như vậy thì bạn nghĩ sao? Không vấn đề hết ạ. Ở xe thì giả sử có cái giận nhau cũng khó có thể mà bỏ về nhà về mẹ vợ được. Nhưng mà giờ bắt bạn về Cà Mau làm rể, bạn đồng ý không? Chắc chắn là không rồi. Tại sao? Gái theo trai mà. Nhà ta có con gái một à, mời bạn về làm rể. Chắc chắn là không được rồi. Quyết định là không được luôn. Dạ. Dung ở đâu? Dung quê ở đâu? Dạ em sống ở thành phố nhưng mà gốc em thì là ở Quảng Trị à. Bây giờ giả tỷ như bạn trai bên kia là được hết rồi đó, yêu rồi đó, bây giờ ra Thái Bình làm dâu em đi không? Yêu đắm đuối rồi đó, bây giờ còn có cái chuyện là ở đâu nữa thôi. Nếu mà yêu đắm đuối mà không thể bỏ được thì chắc em sẽ đi. Sẽ đi. Dạ vâng. Tốt. Hôm nay á, chị nhìn thấy em là rất là trẻ trung, rất là xinh đẹp, công việc sale tiếp xúc với rất nhiều người. Dạ Thế từ đó giờ em có bao nhiêu mối tình rồi? Nếu mà tính theo mối tình chính thức á, chính thống luôn là có 2 mối tình à. Còn mà râu ria? Dạ cái đó thì nhiều lắm ạ. Nhiều lắm hả? Dạ. Thế bữa nay em đi đến chương trình với ai? Dạ em đi với mẹ em à. Mẹ đâu? Dạ đây ạ. Dạ chào cô. Cô có mấy người con gái vậy cô? Cháu nó con một hả cô? Cô có một cháu một thôi. Bây giờ nếu như mà cái con rể của cô đó là ở xa đó, ở Tú ngoài Thái Bình đó, rồi đem con cô qua ra ngoài đó ở thì cô nghĩ sao? Cô đồng ý không? Đồng ý. Quan trọng là chúng nó sống hạnh phúc với nhau là quá tốt. Dạ. Vậy cô có mong muốn gì cái người rể tương lai của mình là người như thế nào không? Trong mong một cái con rể sống có trách nhiệm, có tính chung thủy, đừng hút thuốc, đừng có chửi thề. Có hút thuốc không? Dạ không ạ. Có chung thủy không? Dạ cảm ơn cô. Thật là có chung thủy. Còn nói dối thì sao? Nói dối là không chung thủy. Tưởng bạn nói ngược lại chứ. Mẫu người lý tưởng của bạn như thế nào? Người mạnh mẽ. Tại sao phải cần một con gái mạnh mẽ? Người ta thường lấy vợ có người yêu là cần người con gái dịu dàng nhẹ nhàng thôi. Mạnh mẽ là người đàn ông thôi. Đủ mạnh mẽ hơn bạn sao? Chắc chắn là không mạnh mẽ hơn em được rồi ạ. Bạn có quyết đoán không? Quyết đoán ạ. Trong gia đình bạn có gia trưởng không? Gia trưởng thật ra thì cũng không hẳn là không tốt. Em có thể nói em gia trưởng. Dung có sợ một người đàn ông quá gia trưởng làm chồng của mình không? Dạ có à. Bởi vì tính em thì cũng ngang bướng. Ngang bướng, mình Vâng. nghĩ bạn rất năng động và ngang bướng. Dạ. Hôm nay bạn mặc cái đầm rất là đẹp. Ai tư vấn tại sao bạn chọn cái đầm này? Chiếc váy này là do mẹ em may ạ. Dạ. Mẹ may. Dạ vâng, mẹ may, Mẹ mẹ thiết kế và mẹ may luôn. Mẹ thiết kế luôn. Dạ mẹ vâng. làm thợ may hả? Dạ vâng ạ. Hay là có may cho khách nữa hay là Dạ đúng rồi, may cho khách nữa. Nhưng mà thường thì may cho khách chỉ là sơ mi quần tây thôi. Còn riêng may váy là chỉ có may cho mình em. Nên thường là những sản phẩm độc quyền. Bạn mong muốn cái điều gì ở người bạn trai của mình? Đối với bạn trai của em thì thứ nhất là phải lớn hơn em.
Tại sao phải lớn? Nhiều khi chưa chắc cái tuổi lớn mà cái quan điểm đã lớn. Lớn bao nhiêu? Bạn muốn hơn lớn không bao nhiêu? Dạ, 20 khoảng tuổi. từ 20 tuổi thì cũng hơi lớn quá, tầm từ 7-8 tuổi. Vậy là bên kia hợp rồi đó, hợp với bạn rồi đó. Dạ, thường thì em cũng không có đòi hỏi cái bạn trai của em nhiều quá. Tại thường em có cái kế hoạch sẵn trong cuộc đời của em rồi. Kế hoạch sao đâu, nói luôn cho mọi người nghe. Đây là cuốn sổ mà lúc nào em cũng mang theo. Rồi. Và cũng rất là ghi nhiều thứ ở trong này. Hiện giờ thì em đang 23 tuổi. Rồi. Riêng với tới 26 tuổi thì em sẽ kết hôn. Khoảng 27 tuổi thì em sẽ muốn có baby. Từ năm 27 tới năm 30 tuổi là thời gian để ổn định gia đình. Và khi 30 tuổi thì lúc đó em có thể tự bắt đầu kinh doanh và tự lập nghiệp cho mình. Chà, còn Dạ. gì nữa Bạn không? gái có kế hoạch rất rõ ràng. Bạn có kế hoạch gì không? Có. Kế hoạch như thế nào? Trước tiên là lập gia đình. Lập gia đình ngay bây giờ hay là đợi vài năm nữa? Nhưng mà càng sớm càng tốt. Càng sớm, nếu bạn kia nói chờ tới 3 năm nữa thì bạn đồng ý không? Anh sẽ cố gắng thuyết phục để mà mình sẽ rút ngắn cái thời gian đó lại. Bạn muốn sớm nhất là bao nhiêu? Mai cũng được. Mai cũng được. Muốn vợ quá đúng không? Hôm nay bạn đến hiện trường với ai? Em đến với lại em gái á. Em gái đâu? Em gái bạn đâu? Xin chào bạn. Anh mình muốn vợ quá rồi, bạn thấy sao? Bố mẹ em chắc cũng mong lắm rồi. Mong lắm rồi hả? Sao em không tìm người mai mối cho anh của mình? Thường là em gái á, thường là biết tính xấu của anh rồi, thấy là nếu mà giới thiệu bạn gái cho anh thì tội bạc luôn. Tính xấu của anh là gì thì nói luôn đi. Dạ cái này em chưa cho ảnh đường rút lui, cho nên là chắc để về bạn này nó tự tìm hiểu. Đúng Rồi thôi giờ mình nói tiếng xấu rồi đi, cùng kia chịu không đồng ý luôn. Tính xấu bạn là gì? Em thấy tính này gì của anh tốt hết. Nói thật đi. Thôi cho ta nói cái tốt đi. Trời ơi. Cái tốt á. Tốt thì nói chung là chị nhớ em tốt lắm. Trời đất. Người này còn chưa hiểu rõ bản thân mình nữa, làm sao mà có thể mà tìm hiểu ai được. Tôi không có thích mấy người vậy đâu nha. Rồi mặt xinh quá. Mặt xinh ý tao nói toàn gái hả? Xinh trai cũng được vậy. Mà mũi cao dữ. Bao nhiêu tuổi? Hồi nãy nó ba mấy? Dạ 32 ạ. 32, từ từ đi, 3 năm nữa thì mới 35 mà vẫn được. Trai lấy vợ chi sớm. Bây giờ lấy nhau là ở Sài Gòn đúng không? Hay là về Thái Bình? Dạ về Biên Hòa ạ. Ủa sao vậy? Sao nãy nó quê Thái Bình? Thì quê Thái Bình còn nhà ở Biên Hòa ạ. Bây giờ ta ở Sài Gòn làm sao ta đi về Biên Hòa được? Em cũng vừa ở Biên Hòa và đi đây Sài Gòn làm việc, đâu có vấn đề gì đâu ạ. Để chị hỏi bên đây coi chịu đi Biên Hòa không nha. Dạ, Biên Hòa so với Thái Bình thì vẫn gần hơn à. Cũng đỡ ha, Dạ, hồi cũng nãy được. Thái Bình mà em còn chịu đi nữa mà huống chi ở Biên Dạ. Hòa. Rồi, bây giờ mình xem thế nào rồi mình gặp mặt nhau luôn ha. Chào bạn. Chào anh ạ. Nếu như bây giờ bạn bên đây nói là thôi bây giờ yêu quá rồi, ngày mai cưới luôn, chịu không? Cái đó em nghĩ phải thông qua gia đình nữa à. Bởi vì em thì ở với mẹ em, hai mẹ con cũng rất là thân. Ví dụ như mẹ em không chịu anh bên đây mà em chịu thì sao? Nếu trong khả năng của mình em thuyết phục được mẹ em á thì em sẽ làm. Còn bây giờ anh này nói ngày mai lấy luôn mà mẹ em không chịu thì sao? Dạ vậy thôi không được à. Vậy là theo mẹ đúng không? Dạ vâng ạ. Theo mẹ, quan trọng là thuyết phục mẹ đi nha. Đó. Rồi chúng ta sẽ gặp nhau nha. Kéo màn lên. Các bạn sẽ có 2 phút. 2 phút bắt đầu. Chào anh ạ. Cho em. Đến với chương trình thì em có một món quà nhỏ muốn dành tặng cho anh nè. Đây là một quyển sổ, mong anh có thể nói được những cái gì mà mình thích vào. Dạ. Cảm ơn. Không có quà. Em chưa có biết là họ của anh là họ gì ạ? Anh Nguyễn Thành Sơn. Anh họ Nguyễn đúng không ạ? Dạ. Không có trùng hỏi với em là được rồi. Vấn đề gì với họ em ạ? Thường thì quan điểm gia đình em là thường thì cùng họ Lê, thế thì mình sẽ là người họ hàng gia đình thì thường không có được ghép với nhau. Chứ anh thấy em cũng rất là xinh đẹp và cũng cá tính nữa. Mà tại sao lại những anh chàng mà em để ý á, một là có bạn gái, hai là đã có gia đình, vì họ chững chạc thì thường họ đều có yên bề hết rồi. Bây giờ bạn nữ thấy bạn nam thế nào? Cảm nhận thế nào về bạn nam? Em thấy anh hơi nhát. Em đã nhát, anh còn nhát hơn em nữa. Đâu chị thấy em đâu có nhát đâu. em như vậy á? Thấy bên đó nhát đó. Thấy bạn gái này có phù hợp với mẫu người mình đang chờ đợi không? Bạn này rất là đẹp. Nhưng mà tính cách của em thì lại trái ngược, đôi khi lại trái ngược hoàn toàn với vẻ bề ngoài. Em ngang bướng, cứng đầu. Thì trong cái tiêu chuẩn của anh, cái tiêu chuẩn được chọn thì cái yêu cầu đầu tiên của anh là mạnh mẽ. Thì anh nghĩ là cái tính cách của em rất là phù hợp. Anh có nghe trong cái dự định trong tương lai của em á là có trong 27 tuổi đúng không, là lập mở công ty đúng không? 30 27 tuổi sẽ sinh con. Cái việc đó là việc của đàn ông, sao lại chồng em sau này sẽ là giám đốc.
Đúng rồi, chị hỗ trợ em. Hấp chưa? Chúng Để ta tay sẽ chị có Cống. 3 tiếng đếm để suy nghĩ xem chúng ta có đồng ý hẹn hò với nhau hay không. 1 2 3. Bạn tìm thấy điều gì ở người bạn gái này? Mạnh mẽ. Mạnh mẽ. Mình thấy bạn lại có vẻ nhút nhát. Mình thấy bạn đáng lẽ phải ngược lại mới đúng á. Em có cảm nhận vậy không? Sao em lại Dạ, chọn bạn đúng trai rồi. này? Vì sao em lại đồng ý? Và đôi khi em mạnh mẽ quá thì người ta lại nhìn vô không nói em là phụ nữ, nên chắc em cần phải gần một người nhẹ nhàng một tí để dìm cái mạnh em xuống. Đó cũng là một cái ý kiến, đó là một cái cảm xúc đầu tiên khi chúng ta gặp nhau. Chúc mừng hai bạn và hy vọng rằng hai bạn sẽ tìm thấy được nhiều cái sự đồng cảm với nhau hơn nữa. Chúng ta có thể nắm tay nhau để truyền một tí cảm xúc trong lần đầu tiên. Đó là vô tâm, với hai nữa đó là sự lừa dối. Và đặc biệt là nếu như mà người đàn ông có một sở thích đó là tứ đậu tường thì chắc có lẽ là con rất là Thôi, sợ cái điều đó đó. Vô tâm mà lừa dối, tứ đầu tường thôi thôi. Dạ. Có tay rồi. Để tôi qua tôi hỏi đồng chí Đức. Đây, đồng chí Đức là hot boy đó. Nhưng mà đồng chí Đức nãy giờ nghe bạn bên đây nói là thấy mình có bao nhiêu phần trăm trong đó. Ví dụ như cao trên 1m65 nè, là mình cao nhiêu? Dạ, em cao 1m72. Rồi, có tứ đổ tường không? Sao mà tứ đầu tường? Dạ Hỏi không. chi câu này? Mình khẳng định liền không? Cần gì hỏi? Để cho bạn... Em là Ngô Hồng Đức, hôm nay 24 tuổi, nghề nghiệp là bộ đội. Hiện tại em đang công tác tại phòng kỹ thuật Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Tây Ninh. Em đến đây Cái này tìm người yêu đúng không? Dạ. Rồi, mình giới thiệu về bản thân coi nào. Dạ, trước hết thì cho con xin phép được chào chú Quyền Linh, chào cô Hồng Vân và chào người bạn ở bên kia. Con xin tự giới thiệu, con tên là Nguyễn Thúy Duy, năm nay con 25 tuổi và con đến từ vùng đất Kiên Giang ạ. Và hiện tại thì con đang sinh sống, học tập và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Công việc hiện tại của con là biên tập viên trong một tạp chí ạ. Mà tại sao Thúy lại thích có chồng là bộ đội? Thật ra thì trước đây thì mơ ước của con được thi vào trong quân đội cô ạ. Tuy nhiên thì có một cái khiếm khuyết về chiều cao thì nên là con không có thể tham gia thi được. Và con muốn tìm một người nữa còn lại của mình là thực hiện ước mơ cho mình ạ. Với hai nữa là quân đội thì mình cảm thấy các anh rất là kiểu như là rất là chững chạc và chín chắn, có thể cảm giác được mình được bảo vệ á cô. Bây giờ Đức giới thiệu chút xíu về ưu điểm khuyết điểm của mình đi nè. về cái ưu điểm của em thì làm được những công việc như nội trợ trong nhà. Nội trợ nấu nướng ha. Dạ, nấu ăn thì em không có nấu được, nhưng mà như giặt giũ, chén bát nhà cửa lo được. Nếu của em thì hay rụt rè, như hiện tại trên đây là Rụt rè. Dạ, gặp Đó đối là- phương thì em hơi nhát. Có hút thuốc hay là có rượu bia gì không Đức? Em không có rượu bia, hút thuốc thì lúc trước em có hút nhưng mà đã bỏ rồi. Bên đàn gái cho chúng tôi biết ưu khuyết điểm chút xíu đi nè. Ưu điểm của con là một người khá là hoạt bát, vui vẻ. Và cái hai nữa là con là người có tính tự lập khá là cao. Và con rất là thích tạo động lực cho người khác. Mỗi khi mà người khác vui á, thì mình cũng có động lực và mình cũng có niềm vui ạ. Còn một trong những cái khuyết điểm lớn nhất của con đó có lẽ là con mù đường ạ. Thật ra thì khi đi đường mà con mà không bật Google Maps là kiểu gì con cũng không định vị được cái phương hướng để mình đi ạ. Cái điểm yếu thứ hai có lẽ là hơi khó tính một xíu ạ. Thiên về hơi một cái hướng đó là truyền thống và sống trong môi trường hiện đại thì con vẫn là hòa nhập với môi trường hiện đại. Tuy nhiên thì truyền thống thì vẫn tôn kính gia đình nè, vẫn là lễ phép kính trên nhường dưới, thì điều đó là con vô cùng quan trọng ạ. Rồi Dạ. trời, cái đó là quá hay luôn đó. Dạ. Như vậy thì là sẵn đây là con nói luôn về cái tình sử của mình đi. Con có mấy mối tình rồi? Thật sự là chưa có những cái mối tình gọi nào là chính thức, nhưng mà có những cái mối tình mà con gọi đó là mối tình hoa 10 giờ đó cô. À vậy hả? Sớm nở tối tàn á hả? Dạ đúng rồi ạ. Chỉ là mối tình thời cấp 3. Say nắng đồ này kia Dạ nọ. dạ đúng ạ. Đó, nhà trai ơi nghe chưa? Cô gái bên đây coi như là chưa yêu đó. Chưa có mối tình nào hết. Ừ. Em trải qua mấy mối tình rồi? Em trải qua 2 mối tình. Mối đầu tiên thì thời cấp 3. Mối tình thứ hai em thì cũng được 1 năm. Lý do tại sao chia tay? Lý do là em đi học ở xa. Em học ở đâu? Em học tại Nha Trang, mới ở Tây Ninh. Vậy là yêu xa ở đó, bây giờ Đức Yêu vẫn xa. ở Tây Ninh. Bây giờ nó cũng xa đó. Con quan niệm như thế nào? Con có cảm giác là mình có thể chấp nhận được yêu xa không? Có chịu đựng được không? Trong tình yêu con không có quan trọng đó là khoảng cách,
Tại vì khoảng cách và cái thời gian nó chưa quyết định được gì. Nếu như mà hai người thật sự thấu hiểu cho nhau, đồng cảm và chia sẻ cho nhau những khó khăn, thì đó là cái điều quan trọng nhất để giữ cái tình yêu lâu dài. Con hình dung cái người yêu của con phải như thế nào? Con cũng không có quá đề cao về ngoại hình đâu cô ạ. Chỉ cần cao trên 1m65 là được ạ. Dạ, dạ. Cao 1m65 hả? Dạ. Anh này hơn 1m65 nữa. Thân hình hơi ốm một xíu chứ ạ. Ốm chút xíu hả? Này cũng không được ốm lắm. Nói chung là tròn chút xíu. Dạ, tròn thì dễ thương. Nhẹ nhàng thôi, không có mập đâu. Sao nữa nè? Dạ, con thì không có thích cái kiểu mà theo cái mốt hiện đại bây giờ là kiểu mà tóc mà cứ highlight xong rồi cắt tỉa sọc ngang thế này. Yên tâm, quân đội là mấy cái đó không có dạ, đâu. Gương mặt ưa nhìn là được. Con không thích điều gì ở đàn ông? Cái điều mà con không thích đó là vô tâm, với hai nữa đó là sự lừa dối. Và đặc biệt là nếu như mà người đàn ông có một sở thích đó là tứ đổ tường thì chắc có lẽ là con rất là sợ điều đó. Vô tâm mà lừa dối tứ đổ tường đó thôi. Dạ. Có tay rồi. Để tôi hỏi đồng chí Đức. Đây, đồng chí Đức là hot boy đó. Nhưng mà đồng chí Đức nãy giờ nghe bạn bên đây nói là thấy mình có bao nhiêu % trong đó? Ví dụ như cao trên 1m65 nè, là mình cao nhiêu? Dạ, em cao 1m72. Rồi, có tứ đổ tường không? Sao mà tứ đổ tường? Dạ hỏi không. chi câu này? Mình khẳng định liền không? Cần gì hỏi? Để cho bạn từ đầu rồi. Không. Rồi, bạn có vô tâm không? Làm gì có? Không có. Có mạnh mẽ không? Dạ, cái này chưa biết. Có mạnh mẽ là mình phải ăn to nói lớn lên cho bạn gái bên đây tin tưởng. Rồi bây giờ hỏi Đức nè, giờ Đức thích cái người con gái bên đây phải như thế nào? Mà bạn gái nó không cần phải đẹp quá, đơn giản, cao từ 1m60 trở lên. Có luôn. Không cần mập hay ốm. Vừa người đúng không? Dạ, vừa người. Có luôn. Quan tâm cho người xung quanh đúng không? quanh. Có luôn. Rồi có phải về làm dâu không? Dạ, tất nhiên là có vậy. Làm dâu Tây Ninh ha, về Tây Ninh làm dâu ha. Hỏi cô gái kia có thể làm dâu được không? Dạ, nếu mà sống chung với ba mẹ thì càng vui. Vui đó hả? Dạ. Làm dâu ba mẹ, làm dâu quân đội nữa. Dạ. Dạ. Thôi, hôm nay là mình đi với ai? Dạ, thưa cô thì hôm nay con đi với một người bạn thân của con ạ. Rồi, chào bạn thân. Xin chào chú Huyền Linh, cô Hồng Vân và các khán giả trường quay ạ. Em là bạn của chị Duy. Nghe chị Vi có vẻ như là lanh lẹ đúng không ạ? Nhưng thật ra là có những lúc rất là yếu lòng. Thì cái sự quan tâm của anh đây sẽ bù trừ được cho chị Duy rồi. Và chị cũng rất là thích những cái mẫu đàn ông có thể san sẻ việc nhà đấy ạ. Thì anh đây lúc nãy mới vừa nói xong là sẽ biết giúp đỡ việc nhà đúng không ạ? Thì em hy vọng là sẽ giữ lời hứa nếu như hai người đến với nhau ạ. Chị em mình có nói với nhau đấy ạ. Thì là duyên thì cứ cho cơ hội đi ạ. Em đã có người yêu chưa? Dạ chưa ạ. Chưa hả? Dạ. Vậy làm mấy số sau lên đây ngồi nha. Dạ. Dạ, cảm ơn cô. Rồi, em đi với ai? Dạ, em đi với Dượng của em. Đồng nghiệp của cơ quan. Bây giờ cho Dượng phát biểu trước đi, xong rồi mời thủ trưởng nha. Chào anh Quyền Linh, chào chị Hồng Vân cùng tất cả quý vị có mặt ở đây. Mình là Dượng của em Đức. Dượng là anh em cột chèo với ba. Dạ. Đức thì ở nhà thì rất là hiền. Nhà thì có hai anh em, mà em thì cách nhau chắc cũng hơn 10 tuổi. Còn ba mẹ Đức thì rất là dễ. Dượng Năm thấy thì được rồi đó. Mong rằng ba mẹ con sẽ có được một cô con dâu miền Tây. Dạ, cảm ơn Dượng. Thấy được ha. Mời thủ trưởng ạ. Dạ, xin chào hai MC Huyền Linh và Hồng Vân. Xin chào khán giả trường quay và khán giả xem chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò qua màn ảnh nhỏ. Tôi tên là Quỳnh Trung Hậu, là thủ trưởng của đồng chí Đức. Thì qua cái quá trình mà công tác chung với đồng chí Đức thì thấy là đồng chí Đức là nhiệt tình, năng nổ. Nhưng mà cái nhược điểm thì chúng ta nó thấy đồng chí là hơi rụt rè nhút nhát, cụ thể trước đám đông, mà đặc biệt hơn là phụ nữ. Bù lại là đồng chí này khi mà được giao vụ gì thì làm cũng rất là chu toàn, là có trách nhiệm. Hy vọng rằng hai bạn sẽ báo tin vui cho đơn vị sớm nhất. Cảm ơn thủ trưởng. Cảm ơn thủ trưởng. Bây giờ mình lấy ha. Bây giờ mình mở rào ha. Rồi, mở rào cho hai bên gặp mặt nào. Chào em. Thủ tục đầu tiên qua đi nữa nè.
Trái tim mang hình viên đạn. Khi nào mà mở rào ra mà hai cặp Em, mà nối á xin là tặng mình em, biết là có tín hiệu rồi đó. Món quà này. Dạ em cảm ơn anh ạ. Ở đây thì em cũng có một món quà tặng anh, thì đây là đặc sản của quê em, thì tặng anh một chút vị mặn của Kiên Giang nha. Rồi, Và cái thứ hai nữa thì em tặng cho anh một cây bút. Em là biên tập viên thì chuyên viết về rất là nhiều, tuy nhiên thì muốn anh là luôn mang theo bên mình, đặc biệt là note lại những cái gì mà anh sẽ quên. Cảm ơn em. Dạ. Đức ơi, Đức nói cho bạn biết sao mà Đức tặng đồng hồ vậy? Dạ cái này món quà của em làm thì đây là đó món là quà hai cái trái tim lớn nhất, nó đầy đặn nhất thì em dành cho bạn, còn nửa trái tim còn lại thì của cả hai. Đó nha. Thì lần đầu tiên anh gặp em dễ thương hơn anh tưởng tượng. Dạ em cảm ơn anh. Còn cái cảm nhận đầu tiên của em khi mà được mở rào ra thì thật sự là nhìn anh rất là chín chắn. Cái thứ hai nữa là nó toát lên một cái gì đó sự chân thành, mình rất là trân quý về cái điều này. Anh có thể cho em hỏi một xíu câu hỏi không ạ? Nói lớn lên con. Em cứ hỏi. Dạ, theo anh cái điều quan trọng nhất trong tình yêu nếu mà chúng ta đến được với nhau á, đó là gì ạ? Theo anh cái điều mà quan trọng nhất khi mình đến với nhau thì cả hai đều hiểu nhau, chia sẻ quan tâm, vui buồn cho nhau. Dạ như thế là đủ rồi ạ. Anh thấy em là một cô gái khả ái, biết chia sẻ, biết quan tâm. Đức mong cái gì? Đức mong cổ làm sao? Anh mong em là sẽ ở bên cạnh anh. Dạ. Thôi. Ơi không vậy trời ơi. Một bài hát muốn dành tặng cho em. Dạ. Ngày hôm nay. Dạ em sẵn sàng. Đứng lên. Dạ. Tiến về cô ấy hát cho ấy nắm nghe. tay hát rồi. Đúng rồi, đó thoải mái. Rất là ngắn gọn và nhanh lẹ, không dài dòng, không đi đâu lòng vòng hết anh Linh à. Và một lần nữa chúc mừng hai bạn, coi như là trước mắt đã hẹn hò với nhau. Hy vọng rằng các bạn sẽ còn tiến xa hơn nữa trên cái bước đường tìm kiếm hạnh phúc của chính bản thân mình. Chúc mừng hai bạn. Và hai bạn chụp đêm suốt hả, nên thành ra không có thời gian để mà mình hẹn hò. Ban đêm thì em thường học thêm cái nào thêm cái kia, nhưng mà có thể là sẽ có một vài người ta không hiểu, người ta thấy mình không dành thời gian cho người ta nhiều á, nên thành ra là người ta sẽ bỏ. Em có nghĩ là từ điều dưỡng em sẽ lên y tá rồi lên điều dưỡng y tá là một á anh. Là một hả? Nhưng mà giờ điều dưỡng bác sĩ không, cái điều dưỡng với bác sĩ là hai chuyên ngành khác nhau hoàn toàn. Em có học điều dưỡng không? Dạ có. Học trung cấp hay là cao đẳng hay là gì? Dạ em học ở trung cấp. Dạ. Làm nghề điều dưỡng rất là cực khổ, phải nói rất là vất vả. Nghề điều dưỡng là một cái nghề chúng ta đáng phải trân trọng những gì đó, bởi vì họ không phải là người thân của họ nhưng họ chăm sóc từng ly từng tí từng cái vết gì đó, họ cũng chăm sóc như người thân của họ vậy. Hồi đó em cũng có gặp anh Quyền Linh ở bệnh viện em rồi. Anh đi làm trong một cái chương trình game show của Today TV á. Anh làm chương trình, tưởng nó anh làm đó. Anh làm anh giật mình, anh nhớ có trong bệnh viện hay không? Thật sự anh với bệnh viện rất là thân nhau, bệnh viện nào anh cũng đã vào rất nhiều lần để làm những chương trình xã hội từ thiện trong đó, và anh cũng rất là trân trọng những cái gì mà những người điều dưỡng đã đem đến. Nhưng mà cái khát vọng sắp tới là em sẽ làm điều dưỡng hoài luôn hả? Nói chung là em cũng chưa rõ về em nữa, bản thân nữa. Nhiều lúc mình cũng muốn ngã về em thì gọi là rẽ hướng khác, không, thôi nhưng được mà rồi. thực sự Cứ làm điều dưỡng tốt, chứ đâu lên chúng ta lên điều dưỡng trưởng hả? Rồi lên nữa thì chúng ta sẽ phát huy được cái vai trò của mình ha. Nói như vậy để các bạn thấy được rằng là tương lai của mỗi người đã được định hướng và đang hướng tới. Còn bây giờ mình sẽ tìm một người yêu như thế nào? Là cái hình mẫu lý tưởng mà em mong muốn đó Vy. Em rất là thích người làm bên công việc giống dạng như là bên kỹ thuật hoặc là IT. Nhưng mà nói chung là cái đó thì cũng không quan trọng lắm. Chủ yếu là mình nói chuyện với nhau mình cảm thấy hợp, và người đó biết thông cảm và có thể hiểu, chia sẻ được công việc của em là được. Có cái mẫu hình lý tưởng một người đàn ông nào không? Dạ giống anh Huyền Linh. Một câu trả lời rất quen thuộc. Lại giống anh Huyền Linh. Rồi gì nữa không? Ví dụ rồi điểm nào mà em không thích ở đàn ông? Dạ đàn ông mà hút thuốc nhiều em không thích. Tại vì đã từng có một người vì hút thuốc nhiều mà nói chung là với lại anh ấy không phải chỉ riêng việc hút thuốc mà nó còn hấp tấp nữa nên em không thích. Yên tâm đi em, bán giải nó không dám hút thuốc đâu. Mời em giới thiệu về mình. Mình để cái đàn lên đây đi chị. Năm nay 28 tuổi và quê quán em là Vĩnh Long. Công việc hiện tại em là nhân viên bán hàng ở chợ Bến Thành. Em bán hàng ở chợ Bến Thành. Bán gì Phúc? Dạ em bán về giải may đồ vest, may áo dài. Rồi em ở Sài Gòn với ai? Dạ em ở Sài Gòn với lại người thân của em. Người thân.
Rồi như vậy là chúng ta đã nghe rõ chưa bên đàn gái. Dạ. Phúc 28 tuổi, quê ở Vĩnh Long nhưng bán hàng ở chợ Bến Thành, bán vải vóc, quần áo, may đồ vest. À, trời ơi, cái gì chứ bán vải vóc là đúng gu em rồi đó. Em ơi xíu nhớ mặt chị nha, mai mốt chị có ra ngoài chợ Bến Thành bớt chị nha. Rồi, cảm ơn đàn trai. Bây giờ mời đàn gái giới thiệu về mình nè. Dạ. Chào anh Quyền Linh, chào bạn trai bên kia và chào chị Nam Thư cùng Chào tất em. cả khán giả trong chương có mặt trong trường quay. Mình tên là Vi, năm nay mình 28 tuổi, hiện mình đang công tác, mình là điều dưỡng, hiện mình đang công tác tại một bệnh viện ở quận 5. Rất vui khi có mặt ở chương trình. Vi công Dạ. tác là điều dưỡng, Dạ. làm việc là điều dưỡng. Dạ. Vậy là hai bạn cùng tuổi nhau đó hả? Dạ. 28, đẹp. Mình nói chút xíu về những cái khuyết điểm và ưu điểm của mình đi. Dạ, ưu điểm của em thì là biết nấu ăn, biết quan tâm cho người khác và biết chia sẻ một số công việc. Còn về nhược điểm thì có hơi bị nhiều. Thí dụ Ví dụ như ngủ em than ngái. chuyện bình thường. Dạ. Ngủ em nói nhảm. Ngủ mà cũng nói nhảm nữa hả? Nói nhảm sao em? À ví dụ là Lan nhắm mắt ngủ, ơi chị ơi không bớt được chị ơi, vải không bớt được, em vải nhập không bớt được hả? Nói đủ thứ. Nhưng mà khi tỉnh dậy thì em không biết em đang nói cái gì thôi. Vậy chứ ai nói em nói nhảm? Dạ, ở nhà mẹ em ngủ chung á. Bữa nào em làm cái máy thu em thu lại để em rút kinh nghiệm nha. Rồi còn gì nữa Phúc? Còn cái tật xấu lớn nhất là chắc lớn vậy rồi nhưng mà em vẫn còn thích băng vú mẹ. Hả? Băng vú mẹ á chị. 28 tuổi anh rồi Linh hả? ơi, em chưa nghe rõ. Cái tật xấu của em á là lớn vậy rồi mà em vẫn còn băng vú mẹ. Măng vú. Mò vú mẹ. Trời thấy thương quá. Em đợi Vi đợi chút xíu nha. Cái này cũng lạ. Phúc ơi. Dạ. Xin lỗi em. Là bây giờ vẫn còn măng vú mẹ. Dạ đúng rồi. Là đi về gặp mẹ là nhào tới măng vú liền hay sao? Dạ đúng rồi. Thế còn không á thì tối ngủ chung á, tại nhà dưới quê thì trực á. Thì tối hai mẹ con ngủ chung thì có hai măng. Dạ. Ngủ Thấy rồi thương thôi. ghê. Mà anh Linh ơi em mắc cười quá. Mắc cười cái gì, chuyện nó bình thường. Con với mẹ mà phải không? Dạ, đừng đúng. có qua người khác là được rồi. Không mắc cười. Mắc cười là vậy nè, bạn 28 tuổi rồi đúng không? Dạ. Mà bạn nói cái điều đó bạn hết sức là Con tự nít. nhiên. Ừ. Bạn hết sức là hồn nhiên, bạn không có ngại ngùng gì nữa. Em, tức là em nói đây không phải là khán giả trong phim trường đâu, mà khán giả Cả đang nước xem biết. truyền hình. Dạ. Không cả nước đâu, nó vượt qua luôn á. Nó vượt giới hạn nhiều lắm. Cả triệu Không người dễ coi. thương, anh nghĩ rằng Rất đây là dễ chuyện bình thương. thường. À. Vẫn còn rất nhiều người thích như thế. Bởi vì cái tình yêu thương của mẹ con nó gần như khúc ruột với nhau rồi. Cái chuyện nó không có gì chân á. Mà mẹ có nói gì không? Mẹ có ngại hay mẹ có la, mẹ có đánh thôi, lớn rồi không có được mang vú mẹ nữa không? Dạ không ạ. Mẹ vẫn cho ạ. Nè, anh nói với Phúc nghe, có những người ta có vợ có chồng rồi lâu gặp mẹ, cái mẹ cho con ngủ chung bữa với mẹ đi, hay má cho con ngủ chung với má thì cũng làm vậy á. Dạ. Không sao chứ. Giống như hiện tại giờ mà em về em không làm á, giống như mẹ bị thiếu cái gì đó. Trời ơi, thiếu gì? Thấy là nó sao nó còn con nít nữa. Dạ, nó mẹ giống rất như thích không còn thương nữa hay sao mẹ đó. rất muốn vẫn còn con nít như ngày xưa. Cái tình yêu thương nó như thế đó, phải không? Cái xong cái mẹ nhắc khéo một hai câu gì đó. Phải chạy đến Rồi. ôm ấp mẹ. Rồi ba sao, ba đâu? Dạ, ba với mẹ thôi nhau từ lúc con còn nhỏ. Dạ. Mà tức là bây giờ gì thì gì nhưng mà rất là yêu thương mẹ đúng không? Dạ đúng rồi. Rất là yêu thương mẹ, mang vú mẹ vậy. Dạ. Rồi Dạ không, cũng thí dụ nhờ cái tật xấu đó mà cũng phát hiện một chuyện cũng, tại vì mẹ em bị ung thư vú á, cho nên nhờ em sờ thì mới phát hiện. Chứ còn nếu thiệt như hả? Dạ. Còn nếu như không sờ thì nhưng mà chắc cũng chưa. em sờ em sao mà em phát hiện? Thì em cũng sờ vô thì em thấy nó cộm lên á. Nó hơi to bằng nắm tay như vậy. Rồi thì em thấy nó cũng, tức là giống như là nó có cái gì trong đó thì em nói dẫn mẹ đi khám. Thì đi khám bác sĩ báo là phải mổ gấp. Tại vì nó ở cuối giai đoạn 3 chuyển sang giai đoạn 4 rồi. May là phát hiện rồi sớm sao mẹ chút giờ ha. khỏe chưa em? Dạ giờ hiện tại mẹ em đã xạ trị hóa trị xong rồi. Được 1 năm rồi. Giờ hiện tại là chỉ theo dõi 5 năm thôi ạ. Ồ may quá.
khuyến khích những chàng trai vẫn còn mang vú mẹ cứ mang nha. Đây, mang vú mẹ mà lợi ích là nhờ vậy phát hiện ung thư cho mẹ. Ôi, em một câu chuyện hết sức là đáng yêu. Rất là cảm ơn em nha. Dạ. Yên tâm rồi ha, yên tâm rồi ha. Đó là nãy giờ là mình chia sẻ, bên đàn trai chia sẻ ưu điểm và khuyết điểm rồi ha. Rồi, bây giờ mời nhà gái mình, Vi, mời Vi. Dạ, ưu điểm của em á, thì em là một người là nhìn có vẻ là vậy thôi, nhưng mà nếu em tiếp xúc nhiều á, thì em sẽ khá là hoạt ngôn, vui vẻ và hòa đồng. Còn khuyết điểm của em á, thì có vẻ em hơi khó tính. Nhiều người nhìn vô thì có nghĩ là em, tại vì cái cách nói chuyện của em á, nhiều người nghĩ em khó tính, nhưng mà thực sự không phải vậy. Còn mẫu bạn trai lý tưởng của em thì nói chung là chỉ cần chân thành, thấu hiểu và có thể chia sẻ cho cái công việc hiện tại em đang làm là được rồi. Nhưng mà em nghĩ là em khó tính, mọi người cũng nghĩ em khó tính. Dạ. Thì em có thể ví dụ được không? Ví dụ là cái gì mà ví dụ tự nhiên như để là mọi người nhà hiểu cửa, ví dụ như vậy á, mọi thứ nó sắp xếp phải theo ý của em. Nói chung là mình không có muốn, ví dụ như mình đã sắp xếp sẵn theo như vậy rồi thì mình không muốn bất cứ ai phá vỡ nó, giống như vậy đó. Khi mà nguyên tắc đó là cái điều mà mình đã lên kế hoạch rồi thì Dạ. đừng có ai làm phá vỡ nó. Dạ. Đồ đạc sắp xếp cũng vậy. Dạ. Đó là về ưu điểm khuyết điểm. Còn về tình yêu thì sao? Tình trường thì nói chung là em chỉ có một vài mối tình, nhưng mà em cũng không nghĩ đó là những mối tình có thể được gọi là sâu đậm. Nó chỉ là chỉ thoáng qua thôi. Thành ra là em cũng không muốn đề cập nhiều. Dạ. Không muốn đề cập nhiều. Dạ. Em có một cái sở thích gì đặc biệt không? Ví dụ như là thích đọc sách, thích du lịch, thích ngoại ngữ hay Dạ. gì đó? Em thích tất cả những gì chị nói là những thứ em đều thích. Vậy hả? Dạ. Vậy là rất thích ngoại ngữ. Dạ, Vậy thích thì ngoại hiện ngữ. tại bây giờ em có thể nói được bao nhiêu ngoại ngữ? Nói chung là em nói tiếng Anh thì có thể ở dạng tầm trung. Còn nói tiếng Trung thì em mới đi học thôi, sơ cấp thôi. Nói chung là dạ. Tương lai thì có thể nói được tiếng Anh và tiếng Trung. Đàn trai bên kia. Dạ em nghe chị. Chà, bán ngoài chợ Bến Thành là phải biết tiếng Anh, đúng không? Dạ đúng rồi. Tiếng Trời Anh ơi. của em thì mặt bằng chung thì những cái cơ bản em biết. Hai bên thử hỏi nói nhau bằng tiếng Anh chút xíu coi. Can you introduce a little bit about yourself? Dạ em chưa nghe rõ. Can you introduce a little bit about yourself? Can you introduce a little bit about yourself? My name's Phạm Hoàng Phúc. I'm from Vĩnh Long City and 28 years old. And then how about you? I am from Dong Nairobi. Actually, I am living here for my work, and I am okay. It's okay. I think it's enough. And what is your hobby? Excuse me? What is your hobbies? Đừng hỏi anh. Không, em không nghe rõ. Hobby. Anh không hề biết gì hết. Hobby. Sở thích á, Phúc. Sở thích của em là gì? Hobby. I like watch TV and game show. And then you? I like traveling, learning some investment, and actually I'm give almost the time for the something I want to do when I have free time, like go hang out with my friends, sing karaoke, or something else. Yes. Dịch Phúc. Dạ. Em nghe bạn gái nói sở thích bạn gái, em dịch chị nghe coi. Em nghe loáng thoáng được thì là bạn gái có thích đi du lịch và đi cùng với bạn. Dạ em nghe. Thôi hai đứa nói tiếng Việt đi, mệt quá. Ta có nói là thích karaoke nữa kìa. Nói hỏi dạ em nghe quá. không kịp ạ. Không biết bạn gái bên đó có thích tiếng Hàn không hả? Tiếng Hàn thì mình không biết. Nhưng mình thích coi phim Hàn. Thích coi phim Hàn như. Trời ơi, vậy bây giờ mình muốn lạ không? Bên kia nói tiếng Hàn, bên này nói tiếng Trung đáng mà. Rồi về dưới mình title tiếng Anh á, tiếng Việt ở dưới. Thôi mình đùa một xíu cho vui thôi. Nãy giờ là Vi đã nói về tình trường, sở thích ha. Rồi ưu điểm khuyết điểm. Thì còn Phúc. Dạ. Bán ngoài chợ Bến Thành có bạn gái ngoài đó không? Dạ không ạ, em chưa có bạn gái ngoài đó. Là chưa có ngoài đó, là có tương bạn lai gái sẽ đâu có rồi? Dạ về tình trường thì em đã trải qua 2 mối tình. Thì một mối tình đầu thì là ở cấp 3 phổ thông, kéo dài được 3 năm. Và một mối tình kéo dài khoảng được 2 năm ở lúc em học ở trung cấp, trường cao đẳng công nghệ Thủ Đức, hệ trung cấp. Thì em với bạn đó quen nhau thì qua do mình hoạt động
đội nhóm nhiều và quen nhau thì kéo dài được 2 năm rồi chia tay. 5 năm yêu đương như thế, mình có rút ra một cái lý do gì mà tại sao 5 năm như thế mình phải chia tay không? Dạ có, đó là chắc do tự em thấy là lúc đó em còn con nít quá. Em nghĩ là người ta thương mình thì mình không cần phải thể hiện nhiều, là trước sau gì cũng của mình. Cho nên mình không cần phải thể hiện nhiều. Nhưng mặc dù là em rất là thương nhưng mà em không biết phải thể hiện như thế nào. Thì tới lúc mà bạn đi rồi á, bạn đã buông tay thì em lúc đó mới nhận ra là mình thương nhưng mà mình nói không suông mà không miệng không thì không đủ, phải hành động. Mình phải hành động, chính xác là như thế. Biết như vậy là hay rồi đó. Chúng ta sẽ bổ sung cho cái mối tình này, coi như là mối tình gọi là cả đời luôn nha. Dạ. Rồi như vậy thì bên kia là một cô gái anh thấy rằng rất là cá tính, cái giọng nói rất là lạ luôn và rất là dễ nhớ nữa. Em có cảm nhận như vậy không? Giọng nói của em là ba miền nhưng mà gặp em Cương thì gặp Nhu thì sẽ chắc là được. Chắc là được đúng không? Dạ. Phúc ơi. Dạ. Cho chị hỏi cái xíu nha. Dạ. Rồi là hồi xưa mình học tốt nghiệp cao đẳng đúng không? Dạ, mình tốt nghiệp hệ trung cấp em đạt được thành tích là thủ khoa cơ khí ạ. Ồ, dạ. Thủ khoa cơ khí. Rồi tự nhiên sao giờ chuyển hướng đột ngột ra bán giải mà chợ Bến Thành vậy? Dạ, tại vì em thấy cái công việc đó nó hơi cực quá. Với lại nó không có kiếm đủ thu nhập á để cho mình ổn định cuộc sống. Còn khi ra chợ thì nó sẽ thứ nhất là ổn định cuộc sống hơn, cái công việc nó an nhàn hơn và cái hướng nó phát triển sẽ cao hơn. Nhưng cái sập bãi là của ai? Dạ, hiện tại em đi làm thuê cho người ta. Thì em có dự định là cuối năm nay hoặc đầu năm sau em sẽ mở riêng em bán. Đó, chúc mừng em nha. Ồ. Em mà em định mở riêng là em mở riêng ở đâu rồi? Chợ Bến Thành luôn hả? Dạ, trong chợ Bến Thành luôn ạ. Trời ơi, có được cái sạp trong chợ Bến Thành là hơi bị ngon à. Hoành tráng ha. Hoành tráng luôn á. Rồi như vậy cũng có một cái khát vọng, một cái tương lai rất là tốt đẹp luôn. Dạ. Còn cái tương lai, cái khát vọng của cô gái bên kia là gì? Khát vọng của em nói thật sự hiện tại thì em cảm thấy em cũng chưa ổn định lắm. Tại vì em cũng tại vì ở cái độ tuổi này thì nhiều người nói là em đã ế rồi, nhưng mà thực sự em còn rất nhiều thứ em muốn làm. Em muốn làm gì nè, em nói cho đàn trai biết coi, muốn làm gì? Nói chung là em hay bỏ thời gian của mình ra để học hỏi thêm này kia đó. Nên thành ra là rất là mất thời gian. Và với công việc của em, tính chất công việc của em nữa, tại vì làm điều dưỡng là trực đêm suốt hả, nên thành ra không có thời gian để mà mình hẹn hò. Ban đêm thì em thường học thêm cái này học thêm cái kia. Nhưng mà có thể là sẽ có một vài người ta không hiểu, người ta thấy mình không dành thời gian cho người ta nhiều á, nên thành ra là người ta sẽ bỏ. Em có nghĩ là từ điều dưỡng em sẽ lên y tá rồi lên điều dưỡng y tá là một á anh. Ủa, là một hả? Nhưng mà giờ điều dưỡng bác sĩ không, cái điều dưỡng với bác sĩ là hai chuyên ngành khác nhau hoàn toàn. Em có học điều dưỡng không? Dạ có. Học trung cấp hay là cao đẳng hay là gì? Dạ em học ở trung cấp. Bây giờ làm nghề điều dưỡng rất là cực khổ, phải nói rất là vất vả. Nghề điều dưỡng là một cái nghề chúng ta đáng phải trân trọng những gì đó, bởi vì họ không phải là người thân của họ nhưng họ chăm sóc từng ly từng tí từng cái vết gì đó, họ cũng chăm sóc như người thân của họ vậy. Hồi đó em cũng có gặp anh Quyền Linh ở bệnh viện em rồi. Anh đi làm trong một cái chương trình game show của Today TV á. Anh làm chương trình, tưởng nó anh nằm ở trong đó. Anh làm anh giật mình, anh nhớ có nằm ở bệnh viện hay không. Thật sự anh với bệnh viện rất là thân nhau. Bệnh viện nào anh cũng đã vào rất nhiều lần để làm những chương trình xã hội từ thiện trong đó. Và anh cũng rất là trân trọng những cái gì mà những người điều dưỡng đã đem đến. Nhưng mà cái khát vọng sắp tới là em sẽ làm điều dưỡng hoài luôn hả? Nói chung là em cũng chưa rõ về em nữa, bản thân nữa. Nhiều lúc mình cũng muốn ngã rẽ, thì gọi là rẽ hướng khác. Không, thôi nhưng mà rồi. thực sự cứ làm điều dưỡng tốt, biết đâu là chúng ta lên điều dưỡng trưởng hả? Rồi lên nữa thì chúng ta sẽ phát huy được cái vai trò của mình ha. Nói như vậy để các bạn thấy được rằng là tương lai của mỗi người đã được định hướng và đang hướng tới. Còn bây giờ mình sẽ tìm một người yêu như thế nào? Là cái hình mẫu lý tưởng mà em mong muốn đó Vi. Em rất là thích người làm bên công việc giống dạng như là bên kỹ thuật hoặc là IT. Nhưng mà nói chung là cái đó thì cũng không quan trọng lắm. Chủ yếu là mình nói chuyện với nhau mình cảm thấy hợp. Và người đó biết thông cảm và có thể hiểu, chia sẻ được công việc của em là được. Có một cái mẫu hình lý tưởng một người đàn ông nào không? Dạ giống anh Quyền Linh. Một câu trả lời rất quen thuộc. Lại giống anh Quyền Linh. Rồi gì nữa không? Ví dụ rồi điểm nào mà em không thích ở đàn ông?
Dạ, đàn ông mà hút thuốc nhiều em không thích. Rồi Tại gì vì nữa? đã từng có một người vì hút thuốc nhiều mà nói chung là với lại anh ấy không phải chỉ riêng vì hút thuốc mà nó còn hấp tấp nữa nên em không thích. Yên tâm đi em, bán giải nó không dám hút thuốc đâu. Chết à. Nhậu thì dạ nhậu không một ít thấy cũng chưa được. Không hút thuốc rồi gì nữa. Không nhậu nhậu. nhẹt thì một ít thôi, giống như là xã giao thôi thì được. Nhưng mà không có được gọi là xa lầy quá. Rồi gì nữa? Nói chung là chỉ cần vậy thôi. Dạ. Có yêu cầu, tại vì nhiều bạn gái ngồi lên chiếc ghế này sẽ yêu cầu bạn trai là không gia trưởng, không vũ phu, không hút thuốc, không uống rượu ha. Rồi vậy thôi là chị nghĩ là đa số bạn nữ nào sẽ cũng tìm điều đó. Vì chị ngồi nói chuyện với em, chị nhìn vào em, chị thấy cặp mắt của em một cặp mắt hết sức là buồn. Lúc nào nhìn vào em cũng có thấy một cái điều gì đó mang tâm sự. Chị có thể giải thích được đầu tiên vì tại sao nhìn em á nó hơi buồn tí xíu. Tại vì em làm về công việc điều dưỡng, hay thức khuya nhiều thì cái mắt của mình nó bắt đầu nó sẽ xuống, giống bản thân chị. Bản thân chị mắt lúc nào cũng cảm thấy buồn bởi vì sao mình thức khuya quá nhiều. Nên nhìn vào cái thần sắc, cái thần thái của mình nó không được tươi tắn ha. Nhưng mà cái đó mình có thể khắc phục được, mình ngủ bù hay như thế nào. Nhưng mà rõ ràng sâu trong ánh mắt của em á, nhìn em buồn lắm, lúc nào cảm giác chị ngồi nói chuyện mà cô bé này hình như nó đang chất chứa một cái điều gì đó. Phải không em? Nhưng bạn trai bên kia, một người đàn ông mang nguồn năng lượng tích cực vô cùng, đứng qua hàng rào thôi là cảm nhận cái nguồn năng lượng tích cực của bạn. Bạn cảm thấy bạn bán hàng mà bạn rỗn rãng, bạn dễ chịu lắm. Và chị nghĩ là bạn sẽ bù đắp cái điều mà chất chứa của em mà chị chẳng biết em chất chứa điều gì. 20 mấy 29 tuổi đối với chị không có gọi là cái gì mà là ế hết. Chị bây giờ lần đầu tiên công khai số tuổi thiệt, chị 34 tuổi rồi. Và chị vẫn đang sống, vẫn đang làm việc, vẫn đang hạnh phúc, hết sức bình thường với enjoy với cuộc sống của mình. Quan trọng là do điều mình chọn, điều mình suy nghĩ. Còn người ta có nói vô nói ra thì kệ, bởi sao họ không sống cuộc sống của mình nha. Vững tin lên. Rồi lên nhìn mắt đàn gái coi, thấy không? Đúng là mắt buồn. Nhưng mà lông mi đẹp nha, mắt lông đẹp nha. mi mắt bự mà mắt bả buồn. Mắt buồn như thế, ướt như thế là rất là tình cảm luôn á. Rồi xem mắt đàn trai tôi coi làm sao nha. Xem nãy giờ rồi nhưng mà thích anh chàng này quá. Em. Dạ. Trời, đồ vest đẹp quá. Vải ngoài chợ đúng không? Dạ. Vải ổn á. Em tự thiết kế á. Tự thiết kế luôn. Hay vậy ta. Vậy là mai mốt mà ngoài sạp ngoài chợ là mình bán đôi vest đúng không? Dạ. Mình may sẵn mấy mẫu đó, mình trưng lên để đưa khách vô khách cho, lựa. làm mẫu cho. Dạ cũng được ạ. Được được không? anh Quyền Linh đưa là gương mặt quảng cáo thì là còn gì bằng đúng không? Trời ơi, trời ơi. Anh Linh yên tâm. Gương mặt đại diện đồ vest chợ Bến Thành. Anh Linh. Không, chị Nam Thư là gương mặt đại diện của áo dài hả? Vậy phải áo dài. Dạ. Trời, là mai từ đây về sau em với anh quay show Bạn Muốn Hẹn Hò là có người tài trợ đồ. Dạ. Em cứ đem đồ vest lên đây anh mặc, áo dài cho chị Nam Thư mặc ha. Còn tiền thì không có nha. Dạ không quan trọng mà quảng cáo bá hình ảnh của shop là được. Nói chơi chứ có mai đem đây anh mặc rồi quảng cáo cho. Dạ. Rồi chị hỏi nè, rồi giờ mẹ khỏe rồi đúng không? Dạ đúng rồi. Mẹ khỏe rồi, bây giờ là mẹ ở Sài Gòn hay ở dưới quê? Dạ mẹ ở quê. Ở dưới quê là mẹ ở với ai? Mẹ ở dưới cậu. Cậu. Dạ. Nhà em có đông anh em không? Dạ không, có một mình em mà. Dạ, trai một, dạ. con một hả? Đúng rồi. Vậy thì nếu mà em đã xác định mai mốt em có một cái sạp ngoài chợ Bến Thành, dạ, thì nếu mà nói như vậy thì là mình sẽ ở lập thành nghiệp phố ở Sài Gòn và nếu như được thì em sẽ đón mẹ em lên. Đúng rồi, phải đón dạ. mẹ lên. Mình có dâu rồi mình đón mẹ lên. Dạ. Ha? Được không? Dạ được, quá tốt. Hy vọng là chúng ta làm được điều đó. Dạ. Mà Vi, theo em nghe bạn bên này chia sẻ, bạn đàn trai chia sẻ rồi đó, tức là có một mẹ một con đó, hoàn cảnh là vậy. Em có ngại chuyện làm dâu không cưng? Dạ, em vẫn có cái suy nghĩ là thích sống độc lập hơn là làm dâu, tức giống như là sống sống riêng hơn. Thích sống riêng hơn. Dạ. Nhưng mà ở trong trường hợp này, ví dụ hai người thành đôi tới với nhau, chúng ta không có sự lựa chọn. Không có sự lựa chọn, bởi vì ví dụ ảnh đông anh em thì không nói gì, đằng này ảnh có mình ảnh với mẹ ảnh à, sao mà mẹ cũng bệnh nữa, cũng như vậy nữa. Chị thấy rất trường hợp rất là thương. Dạ, nhưng mà cái đó là cái suy nghĩ của em lúc mà em chưa có gặp ai thôi. Còn nếu như mà em gặp đúng người mình thương rồi thì mình sẽ cố gắng để mình thích nghi. Dạ. Chị cũng nghĩ vậy. Dạ. Em hả? Nãy giờ nghe bạn gái bên này nói chuyện á, em cảm nhận như thế nào? Dạ, thì cái việc làm dâu á thì bạn gái bên kia không cần phải lo đâu ạ. Ví dụ có ở chung hay là không ở chung gì á, đối với mẹ em rất là dễ, mẹ em dễ tính.
Mẹ em rất là về tính tình rất là hòa đồng, hoạt bát ạ. Chỉ cần biết giống như mình nói ngọt cái là mẹ em cái gì cũng chịu hết ạ. Và mẹ em cũng rất là modern, hay là không có phải là cổ hủ hay truyền thống, cho nên là cái việc làm dâu thì nó rất là dễ. Làm dâu giờ sướng lắm, có mẹ chồng lo giữ con giữ cái cho, thậm chí mẹ chồng nấu cơm nấu nước cho, không phải làm gì hết, mình cứ đi làm về là có cơm ăn. Đôi khi là vậy đó. Anh làm chương trình rất là nhiều người rất thích làm dâu thời A Còng, thời 4.0 nó không phải như ngày xưa nữa, mà phải về phục vụ nguyên gia đình, chồng phải nấu nướng này kia. Làm dâu giờ khỏe lắm em ơi nha em gái. Dạ. Rồi thôi bây giờ mình giao lưu người thân đi ha. Em muốn tìm người yêu thế nào? Em nói cho chị Thư biết đi. Người yêu em thì cao khoảng 1m55 đến 1m6 là được rồi. Khỏe re. Thì dáng thì hơi ốm một xí, khuôn mặt vi lai chút cũng được, nhưng mà Vi nào giờ em quen toàn mặt mâm không à. Chứ em chưa quen ai được mặt vi lai. Mặt mâm là mặt sao nè? Mặt nó hơi tròn mà nó hơi bầu một xí. Đó là người ta mặt bầu, tự nhiên gái nào mà mặt mâm, ông này tả người yêu cũ. Em quen nhỏ kia xưa mặt sao mặt mâm. Rồi gì nữa? Tính tình thì hòa đồng, biết chắc bạn gái bên kia có tình cảm thương người nhiều, tại vì bạn làm điều dưỡng. Đúng. Dạ. Hòa đồng hoạt bát, nói nhiều là em thích rồi. Dạ. Không, nói ít thôi. Em nói nhiều đêm ngủ em còn nói mà. Hiểu không? Là bên này nói ít thôi, để nói em nói. Dạ không, nhiều khi bạn nói nhiều, bạn ác em thì em bớt nói lại thì. Đọc chị đọc hay Dạ, chị. Mà Phúc, em có ghen không? Dạ em ghen cực kỳ ạ. Nhưng mà dạo này á, thì bạn em hay nói á, nên em cũng bỏ bớt ạ. Giống như lúc trước em có quen một bạn gái. Thì cái bạn đó là đòi đi chơi, với lại trong một nhóm bạn thì trong cái nhóm đó có một cái thằng đó thì em không có thích nó thôi, chứ không phải là tình địch của em. Em không cho nó đi, em không cho bạn gái đi. Xong cái ở nhà cũng cầu cưa qua lại nói này kia, em mới sợ là bạn gái lén em đi. Em mới lấy điện thoại chụp cái contomet lại á. Rồi xong là chụp contomet ở trên trên xe đó không? Dạ. Thì về em đi làm về thì bạn nói là bạn không đi. Em mới nhìn cái xe em đối chiếu thì bạn không trả lời em được. Tức là em có bằng chứng hết, là em nói có sách có chứng hết là tại lúc đầu em đã biết là đi ở địa điểm nào rồi, thì mình án chừng được khi đi khi về là bao nhiêu cây số rồi, thì không thể nào chạy khỏi được. Trời đất ơi, khủng khiếp mà thiệt. vợ đây ra ngoài á lấy hình nó chụp lại để nguyên coi vợ về còn y như trong hình không? Tức là sáng đi ra cọng tóc rớt ngay đây về chụp hình lại có vậy? Không, mà tại vì bản thân em cũng biết là cái cậu chàng trai đó em không thích thôi, chứ bạn em cũng chẳng có tình ý gì, tự nhiên rồi không cho ta đi, cái đó là ông vô duyên nha ông nội. Cái đó là vô lý nha, hiểu không? Tức là trong cuộc sống này mình không thể nào, người ta không thể nào vừa lòng mình hết được, mình cũng không vừa lòng ai được. Ví dụ giống như khi chị cũng không thích anh Linh lắm. Thực sự em hiểu không? Chị nhiều khi chị cũng không thích anh Linh lắm, nhắn tin cũng lâu trả lời, hoặc là chị giống như lâu lâu sáng nay dám vô mượn tiền mà cũng không có tiền, chị cũng không thích lắm. Nhưng sao, nhưng mà đâu phải là tự nhiên không thích rồi không lẽ giờ không làm việc, đúng không? Nhưng mà mình cái chuyện đó nhỏ lắm, mình bỏ qua được. Là tôi thích cô đó nha. Kẹo anh Linh thôi, nên thôi mốt đừng ghen gì nữa, tội. Dạ không, em bỏ bớt rồi á. Ta áp lực. Hồi xưa chị cũng quen ông bồ, ông ghen lắm luôn á. Cài định vị vô điện thoại chị, xong hồi sau chị áp lực, chị dặn như chị sắp bị thần kinh. Cái này nghiêm túc luôn á, chị sắp bị thần kinh á. Tại vì cứ theo dõi chị, đúng không? Xong chị chịu không nổi. Con gái rất là sợ, khi mà người ta yêu em, người ta tin tưởng, người ta sẽ trao password hết mọi thứ, kiểm soát cuộc sống, biết đi chơi bạn bè đi chung với ai, và còn chục km lại nữa. Ông này giống như thám tử vậy. Rồi, nãy giờ là mình đã giao lưu rồi, thôi bây giờ mình gặp người thân ha. Người thân đi. Rồi, mời bên anh trai trước nè. Dạ em thì hôm nay đi đến với chương trình thì đi chung với anh trai, anh bạn học chung với em ở trường Cao đẳng Công nghệ Thủ Đức. Là chơi với nhau năm nay là được 10 năm rồi. Thì tính tình em như thế nào, hoặc là cái gu về gái gú như thế nào là ảnh quá biết luôn, quá gái rõ. Gú rồi. Dạ anh Nguyễn trai. Chương trình xin chào tất cả quý vị trong khán phòng ngày hôm nay. Em với Phúc là chơi với nhau từ năm 2009 tới giờ. Có nghĩa là anh em chơi thân thiết với nhau. Khi xưa đi học gọi là còn anh em ngủ chung vùng giường đấy. Nên là những tính tình của Phúc thì đặc biệt là Phúc là một người rất hiền, hoạt ngôn, nói nhiều là do công tác xã hội thì đó là cái vấn đề giao tiếp. Còn thực chất Phúc là một người rất hiền. Còn Phúc tới bây giờ gọi là độc thân đơn chiếc là cũng có lý do. Lý do thứ nhất đó là nặng gánh về gia đình, vì nhà thì bố mẹ ly thân từ nhỏ nên là chỉ có mình mẹ, nên là nhiều khi bạn sẽ chăm sóc cho mẹ gọi là ổn định trước, thực hiện những ước mơ của mẹ trước, xong đó rồi bắt đầu là đến cuộc sống tương lai của mình. Cuộc sống tương lai của mình thì như Phúc đã chia sẻ thì Phúc bây giờ nó gọi là vấn đề kinh tế thì đã hoàn thiện được gần như là đầy đủ rồi.
Chỉ giờ thiếu một người gọi là đường sau cho Phúc một động lực thêm một chút, đẩy thêm một chút động lực nữa để cho chấp cánh hết những ước mơ còn lại để thực hiện con đường gọi là cuộc sống tương lai của hai người sau này. Em thấy Còn về bạn gái bên này thì đúng, thực sự là bạn xinh, bạn có vẻ sắc sảo, bạn đầy đủ cá tính. Bạn là người đúng theo nhận xét em là bạn gái bên này rất là cá tính. Mặc dù ấy nhưng mà thôi thì đến tới đây rồi thì hai bạn nên cho nhau cơ hội. Ta tìm hiểu nhau thêm. Đôi khi có những cái mình nhìn một chút hoặc là mình nói dăm ba câu chuyện thì mình chưa thể hiểu hết được về nhau. Cứ để cho nhau, ví dụ như sau buổi này ta có thể nhiều buổi nữa, mình sẽ hiểu nhau hơn và chia sẻ nhau hơn, đồng điệu nhau hơn về cuộc sống. Em ơi, nãy Phúc nói em là người biết hết về Phúc gái gú rồi. Vậy gái gú sao kể nghe chơi. Cái chuyện đó thì nói đúng ra là biết anh em về tình cảm, vì khi chưa học thì lúc đó là cái điều kiện nó không có, hoặc đến bây giờ thì mình ở, mặc dù Phúc ở trên này em ở dưới Bình Dương, anh em đôi khi gặp ai nhau thì ít khi đề cập về vấn đề đó, chỉ biết là không có người yêu, không tới ấy thì thôi chứ không. Ý là hỏi tình yêu lúc trước của Phúc làm sao. Tình yêu lúc trước thì cái việc mà tình yêu lúc trước thì cái thời học cấp 3 thì em đã chưa gặp nên là không có biết được, chỉ qua bạn tốt nè. Bạn tốt nha, bạn tốt. Xin nha nên, hết rồi chị ơi. Nên giữ gìn mối quan hệ này, phát huy. Bạn tốt, không khai là không khai nha. Hãy vỗ tay. Rồi Vi, hôm nay em đi tới đây với ai? Dạ, em đi tới chung với lại 3 bạn đồng nghiệp. Ba bạn đồng nghiệp. Chào các bạn đồng nghiệp của Vi. Mình chia sẻ về bạn trai bên kia như thế nào? Dạ vâng, xin chào anh Quyền Linh dễ thương và chị Nam Thư xinh đẹp. Chào tất cả mọi người có mặt tại trường quay ngày hôm nay. Chào em. Dạ, thì chị Vi là một người rất là dễ thương. Chị nói chị khó tính nhưng thật ra chị kỹ tính và chu đáo. Nếu như mà ai mà lấy được chị thì sẽ yên tâm về việc gia đình của mình. Chị cũng rất là biết quan tâm và chia sẻ đến với tụi em, nên em thấy là nếu như mà anh bên nam bên này á, mà có thể có được chị á, thì đó cũng là một điều may mắn, chứ không phải như chị nói chị khó tính. Cái đó là chỉ nhận xét chưa đúng về bản thân mình thôi. Ngoài ra chị là một người rất là vui vẻ và tính rất là tự do, độc lập, tự chủ. Nên là nếu như mà gặp phải một người gia trưởng thì em nghĩ là không phù hợp. Tuy nhiên em thấy anh bên này rất yêu thương gia đình, dễ chịu, dễ tính và cũng hiền nữa. Nên là em nghĩ là hai người nên cho nhau cơ hội để tìm hiểu nhau hơn. Tuy nhiên cái phần ghen là em thấy không chấp nhận được. Tại vì chị Vi rất là tự do, độc lập, nên là nếu như mà quản lý chị chặt chẽ quá là có nghĩa lẽ là sẽ rất là khó. Nên là em nghĩ là hai người cứ tìm hiểu nhau trước đi. Còn sau này như thế nào á, thì tính sau. Còn tụi em á, thì đã nuôi heo sẵn sàng rồi. Heo mập lắm rồi. Nên là hai anh chị nên cho nhau cơ hội để lấy heo của tụi em đi ha. Là ba bạn nữ là làm chung công ty với lại làm chung bệnh viện em. Làm chung bệnh viện. Cá mòi ba cô gái. Ba bạn có người yêu chưa? Dạ, tụi em làm gì đã có người yêu, tụi em còn đang ế đây này. Còn chần chờ gì nữa mà không đăng ký tham gia bạn hẹn hò? Một lời mời từ chị nha. Cả ba bạn. Rồi chia sẻ hai bên gia đình là hiểu hơn về nhau rồi ha. Giờ sao Linh ha? Giờ mở rào thôi, cho hai trẻ gặp mặt đi. Dạ. Mở rào. Đấy, không gian này là của các bạn đó. Bắt đầu đi. Bắt đầu đi Phúc. Dạ. Thì đến với chương trình hôm nay mình có một món quà mình tặng bạn. Nhưng mà cảm ơn. Trước khi nhận món quà, bạn cho mình xà thử 3 vòng của bạn được không? Tại vì mình là thợ may thì mình muốn tặng cho bạn một cái sắp áo dài á, để mình may cho bạn. Nếu như bạn không ngại thì mình sẽ đo ở đây. Ông này sao ông làm sợ người ta. Bạn có thể cho mình sờ 3 vòng của bạn được không? Bạn có thể dùng từ nào đó mà nghe nó hoa mỹ hơn một xíu. Mình nghĩ là mấy bạn ơi, mấy bạn, mình hết học lớp 1, mình hết học cấp 1 rồi, mình qua đại học rồi, mình xưng anh em đi mấy bạn. Phúc. Dạ, cho phép anh đo hả?
Đo đi xong rồi đo tôi nữa. Trời ơi còn ngại gần đo luôn chị nè. Rồi có cần nhớ ghi gì không chị? Dạ ghi không, cho. em nhớ được. Trời, tao nhớ hết trơn à. Ê Này về đi tập yoga nhiều vô nha em. Mình đang tập yoga đó bạn. Dạ. Đo đọc số lên chứ. Phúc đo lại đi anh, tụi anh nhớ giùm cho. Dạ. Rồi bắt đầu đọc lớn lên nha. Vòng 1 85 cũng được đúng không? Vòng 2 là 69 thì tập yoga một xí. Ông có duyên quá ông nội. Vòng 3 là 90 cũng hơi chuẩn chuẩn rồi. Tay. Dài tay đúng không? Vậy đó bắp tay. Bắp tay. Bắp tay 29. Ừ. Mình muốn thích mặt tay dài hay tay lỡ? Tay Ví dụ lỡ. tay lỡ tới đây Tay là lỡ. Đo dài tay á phải không? dài tay là 52. Nhớ không? Nhớ hết không? Em nhớ. Bạn thích mặt cổ cao hay là bạn muốn mặt cổ tròn? Cổ rộng hả? Là đo cổ thuyền á hả? Dạ. Cổ 38. Dài mình cho chấm đất ha. Bạn mang guốc Cỡ này. này. Cỡ này. Trời ơi. Dài áo 121. Này chắc hồi xưa lười chạy bộ đúng không? Em tưởng tượng em đi gặp bạn trai lần đầu tiên vô. Em rồi để anh đo cho. Xong đo vô eo hơi mỡ nha. Duyên dáng hết sức dễ thương. Đó. Dài quần hả? Dạ, đo dài quần. Đo chiều dài, đo đáy quần đi. Cái này là đang kiểm tra coi là chiều cao. 99. Này em lấy sao thông số để mai mốt lỡ nếu như có cơ hội về với em á. May luôn có. áo cưới. Dạ không mai áo cưới thì đó là chị em mai rồi, nhưng mà lỡ có lên hay xuống gì em cũng có cái bằng cớ để em đối chấp được. Là giống như cái km vậy hả? Trời ơi, Rồi, cảm ơn. Ok. Số anh 3 dòng giống nhau 86 hết nha. Mình cũng xin lỗi là tại vì tới chương trình này mình không có chuẩn bị quà cho bạn kịp, tại vì công việc của mình bạn cũng biết rất là bận rộn. Thành ra nhưng mà mình có một bài hát nhỏ mình sẽ đánh bằng đàn uku để tặng cho các bạn, cho bạn và anh Quyền Linh, chị Nam Thư cũng như các bạn trong trường quay. Là hát tặng một bài. Khoan nhưng mà trước khi hát cho chị hỏi trong này là cái gì vải à? Dạ giải áo dài ạ. Em mở ra cứ mở ra thoải mái. Anh phụ. Em đứng lên được không? Mở ra cho. Đây chị cầm cho. Có cần gì trong này nữa không? Dạ. À không, đây là cái quần áo dài rồi. Trời ơi. Em giúp anh cầm trên đây ha. Dạ. Cầm tay bên đây. Cầm tay lên. Hợp quá nhỉ. Dạ. Đó là cái bông ở chân dưới phải không? Dạ đúng rồi. Hay, hợp lý. Này chính ra khỏi mai lấy kim cái bếp vô nó đẹp hơn áo dài luôn á. À là áo đó mặc quần hồng hả? Dạ, mặc quần hồng. À. Là đi chung với lại tông của Hoa. À, tinh tế quá. Anh cũng hợp nữa. Dạ em cho số sạp anh Quyền Linh đến sau không? Đến sau hả? Dạ. Anh mãi là người đến sau. Đưa đây chị xếp vô cho. Quần đó mặc hợp không vậy? Quần đó. Quần hồng, anh nghĩ anh hợp hồng không? Hợp luôn á, quần đó anh cũng hợp lắm á. Nói chung quần áo nào cũng hợp hết. Có là được. Thấy không? Thấy thợ bán vải xếp gọn gàng đẹp đẽ không? Đó. Giỏi quá à. Trời ơi. Thiệt tình nó giỏi. Giỏi ghê luôn á. Cưng nữa, lanh nữa. Ưng dễ sợ. Rồi Vi, tới Vi tặng quà nè. Do cái này là em còn đang tập nên thành ra là lỡ mà em gãy gánh thì mọi người cũng đừng cười nha. Đây là bài hát The Soul. Just a little bit cause... Sorry. Again. Xin lỗi hồi hộp. I'm just a little bit caught in the middle, like it's a me, and caught in the middle, I don't know where to go, can't do it alone, I tried, but I don't know why. Slow it down, make it stop, or else my heart still going to pop.
Xin lỗi một đoạn thôi, không có nhớ bài. Rồi. Dễ thương mà. Dễ thương, cảm ơn Viên. Trong một căn phòng mà có nến lung linh ha, rồi cầm cái đàn lên hát thì nó lãng mạn biết là bao nhiêu luôn. Dạ. Chúng ta bắt đầu câu chuyện đi. Các bạn cảm nhận về nhau như thế nào? Quên nữa, bạn gái đàn hát rồi, giờ bạn trai đáp lại luôn đi. Anh cũng rất là thích hát nhưng mà anh hát thì nó không được hay. Bây giờ hát hay hay không hay gì thì mình hát bài nào nó cũng dở là nó đã dở rồi. Đúng rồi. Nhưng mà sở thích của anh thì hát cải lương. Vô luôn. Vô. Anh không biết sở thích em sao nhưng mà anh tặng em một câu được không? Em có biết tuồng Lan về điệp không? Biết, chị biết. Lần đầu tiên gặp nhau anh hát cái đoạn mà Lan sắp chết được. Em đổi bài hát. Có đổi đoạn nào khác được không? Dạ được. Duyên quá. Duyên quá, em duyên quá Phúc ơi. Mới gặp nhau chơi luôn, chơi luôn. Dạ. Cái khúc nào em cảm thấy em hát hay nhất? Lúc mà Lan sắp chết đúng không? Điệp về hối hận đó đúng không? Thôi cái lúc đó là không được đâu, tại vì cái đó là vai của con gái rồi. Em phải hát vai con trai. Mà em hát vai con gái được không? Dạ không. Tông cao lắm hát được. Tông em tông xe thì không chị ơi. Ok. Giờ hát đoạn biết Lương Sư Bá Trúc Anh Đài đúng không em? Rồi. Hát cái lúc mà Lương Sư Bá học máu chết á. Đoạn nào cũng được, miễn sao anh hát là được rồi. Là hát đi không sao. Có đoạn nào khác không? Có đoạn nào nó tươi chút không, toàn là mới ngày gặp mặt dạ, mà thôi em còn... hát bài Chân Chim Mỹ Nương đi ha. Là khúc nào? Cái khúc mà Mỹ Nương nghe cái tiếng đàn của Trương Chi xong á. Nghe tiếng sáo dạ. Trương Chi đúng không? Dạ, rồi mình thổn thức rồi mình nhớ mong này kia á. Rồi. Chứ đừng chết nữa nha. Vô. Tiêu sầu dùm cung son, ai khiến xuôi cho lòng ta vấn vương. Mình ta giữa đêm cô tình, nơi cung vàng Mỹ Nương có biết. Trời sao đài chi thân, cõi tương tư ôm hoài trong tim. Bây giờ cho đến ngàn sao, biết ai là người hiểu cho lòng ta. Dạ em xin hát. Nó hát tôi nín thở luôn á. Đó là cải lương. Thuộc nhạc trẻ bài nào không? Dạ không. Em có biết nhưng mà em không thuộc, tại em không có thích. Tưởng đâu nó hát khúc cuối nữa chứ. Thôi rồi vậy là biết là tài lẫn nhau rồi. Về mình hát cho nhau nghe nó không hay nhưng mà nó vui cũng được nha. Bây giờ chúng ta bắt đầu câu chuyện ngày hôm nay để xem cảm nhận nãy giờ mình trò chuyện thế nào. Cảm nhận về nhau các bạn. Mời các bạn. Mình thấy là mình không đạt cái chuẩn mà bạn đề ra rồi đó. Theo bạn thì như thế nào? Bạn có chấp nhận điều đó không? Đến với chương trình hôm nay á thì không phải là mình tìm một người quá hoàn hảo hay là hoàn hảo theo ý của mình. Mà đến đây mình tìm một cái người gọi là có một cái điểm nào đó để là điểm nhấn, để cho mình có cái lý do theo đuổi thôi. Chứ mình không có tìm một người hoàn hảo giống như là tôi muốn như thế này, tôi muốn như thế kia. Đó là anh không tìm như vậy. Hay quá. Còn riêng bản thân anh á thì nói chuyện thì anh hơi hoạt ngôn, hơi hài hước một xí. Nhưng mà còn về thì tình cảm á thì anh biết chia sẻ, anh biết quan tâm, anh biết lo lắng. Thì không biết em cảm nhận về anh như thế nào? Thì lúc mà nghe anh nói chuyện á, thì em cảm thấy là do tính chất công việc nữa. Nhiều lúc đôi khi mình phải nói chuyện như vậy thì người ta mới vui vẻ, người ta mới trao đổi mua bán. Nên thành ra là em thấy có cũng lúc sau, nhưng mà lúc sau khi mà nghe câu chuyện của anh thì em cảm thấy nó cũng có ẩn chứa một cái gì đó, có tình cảm gì ở trong đó. Nên thành ra là em thấy như vậy cũng không có gì để mà mình đáng mình bàn cãi gì ở đây hết. Thành ra là em thấy anh như vậy là cũng được, cũng không có gì để nói nhiều. Nói chung là anh là trong mắt em là hiện tại thì thấy là mình có thể là trong thời gian này mình có thể tìm hiểu, mình tìm hiểu trước. Các bạn gọi là quan điểm về tình yêu và hôn nhân thế nào, nói cho nhau biết về quan điểm riêng của mình đi. Về tình yêu á thì hiện tại giờ anh hết ghen rồi, thì chuyện đó em khỏi phải lo. Nhưng mà cái yêu cầu trong tình yêu của anh á thì nó không có nhiều, chỉ cần mình thật với nhau thôi. Ví dụ em muốn đi đâu hay em muốn làm gì đó, hoặc là em muốn đi cái như thế nào đi chăng nữa thì em cũng phải nói cho anh biết là em muốn đi chơi chỗ đó là với ai là anh chấp nhận. Chứ còn mà nếu như mà em giấu giếm hay gì á là anh không chấp nhận thôi. Hoặc là em lỡ hôm nay em đi lên em gặp anh Hoàng Linh em say nắng rồi,
Dạ em không biết em lựa chọn ai. Anh Quyền Linh. Thì đó thì em cứ nói theo cái suy nghĩ tình yêu của em. Đó, thôi chứ còn nói chung là cái gì mình cũng phải nói nhau nghe để mình tìm hướng giải quyết, chứ mình đừng có giấu giếm đến khi mà mình đổ vỡ ra thì nó đã lớn chuyện rồi. Đó là quan điểm của anh. Chị thích quan điểm của em. Em cũng đồng ý với quan điểm của anh. Nói chung là nếu như mà mình không vừa ý nhau ở điểm nào mình nên nói thẳng. Nếu mình muốn kết thúc thì mình cũng nói thẳng, chứ mình không nên giữ cái sự im lặng đó cho mỗi người. Tại vì nó như vậy giống như không tôn trọng người kia vậy đó. Hẹn hò sao? Thì hiện tại công việc của em á là làm đêm nhiều hả? Dạ, làm đêm rất là nhiều. Tức là full tháng luôn hay là? Một tuần thì em làm đêm khoảng tầm 2 lần một tuần. Nếu như mà hẹn hò thì một tuần cho nhau 1 đến 2 buổi thì em thấy thế nào? Dạ thì cũng có thể được. Nếu em sẽ cố gắng, nếu như mà anh cho một cái hẹn, một cái ngày một nào đó thì em sẽ cố gắng sắp xếp. Nếu như ngày hôm đó em khi nào em bận quá thì em mới không đi được thôi thì em hẹn sẽ nói thì anh. anh có thể sắp xếp theo lịch của em được. Tại vì công việc của anh nói chung là cũng full giờ, tới 10 giờ rưỡi anh mới xong hiện tại. Thì anh cái công việc của anh thì sắp xếp dễ hơn, còn của em làm nhà nước hay là trong bệnh viện thì nó khó hơn, thì anh có thể theo em được, theo lịch của em được. Thì nếu được vậy thì rất là cảm ơn. Quan điểm với con trai con gái thế nào? Về con á thì em thích con trai hay con gái? Em thì nói chung là không quan trọng. Nhưng mà nói thật với anh là trước khi đến chương trình này em cũng đang suy nghĩ là nếu như mà tới 30 tuổi em vẫn chưa có tìm được một nửa của mình đó, em sẽ quyết định là mẹ đơn thân. Tại vì khi đó mình cảm giác là mình có đủ khả năng để mà mình có thể lo lắng cho một người hoặc là chăm sóc cho một người nào đó, thì em sẽ quyết định làm chuyện đó. Còn anh về thì là anh thích con gái hơn, thích con trai. Về thì 2-3 bé chị gái thì cũng vẫn được. Thì miễn sao kinh tế của hai vợ chồng mình đủ để lo cho con là được. Thì 1 hay 2 thì tùy vào kinh tế thôi. Miễn sao mình vui, mình sống mà thôi. Rồi mình nói một xíu về chuyện giữ tiền. Ai sẽ là người tay hòm chìa khóa giữ tiền trong nhà? Theo ý em thì em nên giữ tiền hay là tiền ai nấy xài? Nếu như mà theo cái suy nghĩ của người Việt Nam á, thì vợ phải là người giữ tiền. Tại vì người ta phải lo lắng và chu toàn cho nhiều thứ. Nhưng mà em cũng rất là phóng khoáng. Thành ra là mình có thể là mỗi người mình sẽ giống như là mình tạo một cái quỹ chung. Và nhưng mà mình sẽ không có giấu giếm, giống như không có quỹ đen vậy đó. Đúng rồi. Mình có thể tạo một quỹ chung và sau đó là khi nào cần đến việc chung thì mình có thể mình chia sẻ, san sẻ cho nhau rồi đó. Quan điểm của anh á, thì cũng giống em một chút. Nhưng mà về tiền chung thì mình sẽ giữ chung. Còn thí dụ như anh lãnh lương ra thì anh có thể lo chuyện con cái, nhà nước thì tiền của em cứ giữ. Thì em cứ lo những cái chuyện còn lại, chẳng hạn đám tiệc hay là những cái điện nước gì đó, hoặc là những cái thứ linh tinh khác, rồi mình sẽ góp một ít để giữ làm của chung thôi. Chứ còn anh cũng không thích là ai phải giữ, anh cũng không muốn là anh giữ hết hay là em phải giữ hết. Đó là quan điểm của anh. Bởi vì khi mà giả sử như anh giữ hết á, em muốn cho ba mẹ em thì em cũng phải qua ý anh là anh không thích như vậy. Tại sao mình phải cho ba mẹ mình phải đi xin chồng mình như vậy, hay là mình phải nói anh ơi đưa cho em như vậy để em cho ba em, cho mẹ em, là anh không thích như vậy. Thì trên quan điểm là mình sẽ có một cái quỹ chung, thì còn lại thì hai người sẽ chia nhau gánh vác. Quan điểm rất rõ ràng, hai bạn rất là chững chạc ha. Anh nghĩ rằng mỗi người cũng đã cảm nhận về nhau rồi. Bây giờ chúng ta có 30 giây để nói tất cả những cảm nhận về nhau từ nãy giờ. Chúng ta mong muốn điều gì với người đối diện? Bắt đầu đi. Thì nhìn vào ánh mắt em á, với lại cách chia sẻ của em á, thì anh thấy em có buồn. Nhưng mà anh không biết là em buồn về chuyện gì. Nhưng mà nếu như được á, hẹn hò hay là được làm bạn trai của em á, thì cái nỗi buồn đó anh xin chia sẻ với em. Đó là cái mà anh có thể làm. Em cũng vậy, em sẽ cố gắng. Cái buồn là do cái cấu trúc của khuôn mặt em vậy thôi. Chứ khi mà anh tiếp xúc nhiều với em thì tôi thấy em không phải như vậy đâu. Nhìn vậy chứ không phải vậy. Rồi, hết thời gian. Chúng ta hãy lắng động lại và kiểm tra lại xem đây có phải là một nửa mảnh ghép của mình hay không. Để tay mình nút bấm đi Phúc, bên tay trái. Em ngồi sâu vô nữa Vi. Không tới chị ơi. Khoan nha. Rồi. Một lần nữa nhắm mắt lại, kiểm tra xem con tim mình, người ngồi bên cạnh mình có thực sự là một nửa của mình hay không. Nếu một nửa của mình thì chúng ta hãy đừng chần chừ, bấm nút liền tay. Còn nếu mà không phải là một nửa của mình thì không sao cả.
hãy dành cái nút bấm đó cho tất cả khán giả đang xem truyền hình ha. Chị chúc cho hai bạn thực sự là của nhau. Chuẩn bị 3 2 1. hết thời gian. Ủa không, em có bấm á. Chúc mừng. Chúc mừng. Nắm tay đi Phúc. Cho phép anh nắm tay em ha. Thoải mái, em rất thoải mái chuyện đó. Chắc là trước khi nói gì thì cho chị bắt tay em một cái. Thứ nhất là chị rất thích cái tinh thần, rất thích cái nguồn năng lượng tích cực mà em mang lại. Mọi người nhìn vào, mọi người luôn đánh giá những người bán hàng ngoài chợ là sẽ ồn ào, sẽ như thế nào. Nhưng mà rõ ràng mọi người thấy Phúc không? Hết sức điềm đạm, hết sức là sâu sắc, suy nghĩ hết sức là rất là hiện đại, và chị cực kỳ thích em. Và Vi, như Phúc nói một câu chị rất là thấy hay. Anh không biết là em đã có nỗi buồn gì, nhưng anh sẵn sàng chia sẻ ha. Cá mòi ba cô gái dưới yên tâm rồi ha. Yên tâm rồi nha. Anh ghen một tí xíu, anh yêu anh mới ghen, nhưng bù lại thấy ảnh không? Trời ơi, đàng hoàng lịch sự cái gì ra cái đó. Thôi, bạn yêu. Nụ hôn đầu tiên để chứng minh cái nút bấm của mình là từ trái tim của mình. Không hôn má chứ hôn tay gì. Nếu vậy thì thật sự em chưa có đúng bằng cái tinh thần từ trái tim của mình đến cái nút bấm. Vậy hôn trán đi, hôn trán là thể hiện sự tôn trọng đó anh. Hôn trán là con cháu mình đó. Ok hôn má. Không có gì đâu bạn, một cái nụ hôn lên má nó cũng là thể hiện một cái tình cảm, trân trọng cái người đối diện thôi, không phải là gì nó dữ dội lắm đâu. Quan trọng là chúng ta bấm có thật lòng với nhau hay không, từ cái nút bấm đó nó đến con tim của thật hay không. Chúc cho hai bạn sẽ sớm hiểu nhau và đừng bao giờ buông tay ra. Chứ tôi muốn các bạn cứ nắm tay thế này, nắm chặt thật chặt nha. Một chàng trai rất là thông minh, một chàng trai đầy năng lượng, một chàng trai cũng đầy khát vọng. Anh rất thích Phúc cái điều này nè. Hồi nãy em nói là gì? Em lo cho thực hiện ước mơ của mẹ trước. Những người mà yêu thương gia đình như thế, người thân như thế thì chắc chắn những người đó rất là tốt. Đừng lo. Và những người như cô gái điều dưỡng này cũng thật sự là tốt. Hai tâm hồn này tôi nghĩ rằng nó đã là một đó. Cố gắng nha. Chúng ta sẽ làm sao để kết nối nhiều hơn nữa nha các bạn. Những chiếc vé xem phim cùng đặt Cinebox 212 lý chiến thắng gửi tặng các bạn. Cảm ơn chương trình. Nắm tay nhau đi. Và phần quà dành cho hai bạn trong buổi hẹn hò đầu tiên là một cặp nhẫn hẹn hò trị giá 2 triệu đồng. Và tiếp theo là một voucher mua nhẫn cưới và thuê xe cưới trị giá 12 triệu đồng, được tài trợ bởi thương hiệu nữ trang Anh Phương Jewelry nếu như các bạn tiến tới hôn nhân nha. Đó là hai cái voucher của máy lọc nước Yakio, mỗi voucher trị giá, mỗi voucher là giảm 50% dành cho các bạn. Một lần nữa cảm ơn các bạn đã đến tham gia chương trình. Đây quà của Phúc đây nè, cầm quà về nha. Cảm ơn các bạn đã đến tham gia chương trình và chúc các bạn sẽ hạnh phúc. Phúc cho chị gửi lời thăm mẹ nha, và chúc mẹ sẽ nhanh khỏe nha. Dạ em cảm ơn chị ạ. Rồi nè, cầm đàn cho bạn nè. Cảm ơn chị. Chúc hai đứa hạnh phúc ha. Chúc hai bạn hạnh phúc nha. Rồi nắm tay bạn trai bạn gái đi. Đó đúng rồi. Đi xuống đây. Dễ thương hết sức. May quá anh Linh ơi. Hai cặp thành đôi dễ thương. Là ví dụ mai mốt mà có ra chợ mua vải là thấy lời rồi nè. Chắc cũng có giảm giá chút. Mà lỡ mà có bị đâu vô bệnh viện, bị bệnh truyền nước biển. Em mới nói gì không? Không, tại em hay truyền nước biển lắm. Để anh truyền cho. Thôi ghê lắm. Không dễ mà biết. Anh biết làm không? Thôi, biết cái đó dễ lắm. Anh cũng đã học ra một khóa cấp cứu, nhưng mà không có học cứu mới cấp thôi. Anh chị hẻo em không à.